con gái Cố Nguyên, Cố Huyên Huyên. Mẹ ở đâu? The film was translated and narrated by M Media. Phu nhân, tôi tìm được con gái bà rồi. Thiếu phu nhân Trần Gia, Liễu Ngọc Hoa. Có phải cô bé đó không? Huyên Huyên. Mẹ đây. Mẹ. Huyên Huyên, là mẹ đây. Mẹ. Huyên Huyên. 10 năm rồi, con đã lớn thế này rồi. Để mẹ ôm con nào. Mẹ, con nhớ mẹ lắm. Mẹ cũng nhớ con. Huyên Huyên, mẹ muốn mượn con một thứ nhỏ. Đi theo mẹ nào, Huyên Huyên. Liễu Ngọc Hoa, cô làm gì vậy? Cố Nguyên. 10 năm không gặp, anh vẫn cái bộ dạng nghèo hèn này. Tôi ly hôn với anh, xem ra là quyết định đúng đắn nhất đời tôi. Nếu tôi đi theo anh, cả đời này tôi đừng hòng sống sung sướng. Ta sống tốt hay không, không cần Trần phu nhân bận tâm. Cố Nguyên, anh sống không tốt, không dám gặp tôi. Vậy còn Huyên Huyên, anh không cho Huyên Huyên gặp mẹ sao? 10 năm nay, cô chỉ lo làm thiếu phu nhân nhà họ Trần, không quan tâm đến Huyên Huyên, chưa từng chăm sóc con bé một ngày nào. Cô xứng làm mẹ nó sao? Ba, mẹ cần con. Quả nhiên đoán không sai, không phải tự nhiên mà cô đến đây. Nói mau. Có chuyện gì, nói xong thì cút, đừng làm phiền cuộc sống cha con chúng tôi. Bác sĩ, tình hình bây giờ thế nào? Tình trạng của Trần công tử rất xấu, đã là giai đoạn cuối của bệnh suy thận. Biện pháp duy nhất bây giờ là ghép thận. Vậy thì ghép đi. Tiểu Dũng là cháu trai trưởng của Trần gia, cũng là người thừa kế duy nhất của Trần gia. Bao nhiêu tiền cũng được. Trần phu nhân, không phải vấn đề tiền bạc, mà là không có nguồn thận phù hợp. Nếu bà có con khác, có thể xét nghiệm xem có phù hợp không. Thông thường, thận của anh chị em là phù hợp nhất. Tôi còn một đứa con gái, thận của nó nhất định có thể cứu Tiểu Dũng. Liễu Ngọc Hoa, ý cô là gì? 4 chữ hợp đồng hiến thận, anh không biết đọc sao? Mẹ căn bản không phải đến thăm mình. 10 năm nay, cô chưa từng thăm Huyên Huyên một lần, chưa từng gọi cho nó một cuộc điện thoại. Bây giờ cô tìm đến cửa, vừa mở miệng đã đòi một quả thận của Huyên Huyên. Cô xứng làm mẹ nó sao? Tiểu Dũng bị suy thận, sắp mất mạng rồi, chỉ có Huyên Huyên mới cứu được nó. Đó là chuyện của cô, không liên quan gì đến Huyên Huyên. Cả Tiểu Dũng và Huyên Huyên đều là con tôi, chúng là chị em cùng mẹ khác cha. Bây giờ em trai gặp nạn, chẳng lẽ người làm chị không nên hy sinh sao? Hơn nữa chỉ là một quả thận thôi mà, đâu phải lấy mạng nó. Có gì to tát đâu, chỉ là một quả thận thôi mà. Cô nói nghe thật dễ dàng. Cô có biết không có một quả thận sẽ như thế nào không? Bác sĩ nói chỉ ảnh hưởng chút ít đến sức khỏe thôi mà. Không được thức khuya, không được vận động mạnh, không được làm việc nặng nhọc thôi mà. Cô còn mặt mũi đến đây. Bây giờ Huyên Huyên chưa đến 11 tuổi, vì con trai của các người mà muốn hủy hoại cả cuộc đời nó. Cô nỡ sao? Có gì đâu. Cùng lắm thì Trần gia nuôi nó cả đời. Anh cũng biết Trần gia giàu có đến mức nào, nuôi Huyên Huyên cả đời, cho nó sống như công chúa chẳng phải chuyện nhỏ sao? Ngoài ra tôi cũng sẽ bồi thường cho anh một chút. Ở chợ đen, một quả thận 30 vạn, còn đây là chi phiếu hẳn 500 vạn. Nhiêu đó tiền đổi một quả thận. Anh lời to rồi. Vậy mới phải chứ, sao lại làm khó dễ chuyện tiền bạc? Đây là số tiền cả đời anh cũng không kiếm được. Chỉ 500 vạn ít ỏi, muốn mua thận của Huyên Huyên. Cô nằm mơ đi, 500 vạn ít ỏi. Khẩu khí cũng khá đấy. Chỉ với chút lương còng cõi của anh, bao nhiêu năm mới kiếm được số tiền này?
Tôi hiểu rồi. Anh cho rằng cơ hội này ngàn năm có một. 500 vạn quá ít, không thỏa mãn được lòng tham của anh. Thẻ này có 20 triệu, là thành ý lớn nhất tôi có thể dành cho anh. Đừng được voi đòi tiền. Liễu Ngọc Hoa, cô có biết không, trên thế gian này không phải ai cũng thấy tiền là sáng mắt như cô. Còn rất nhiều thứ quan trọng hơn tiền. Cố Nguyên, anh rốt cuộc muốn thế nào mới đồng ý? Tôi chỉ hỏi cô một câu. Nếu bây giờ người nằm trên giường bệnh là Huyên Huyên, cô có để con trai nhà họ Trần hiến thận không? Không thể nào. Tiểu Dũng là cháu trai đích tôn của nhà họ Trần. Cơ nghiệp to lớn của nhà họ Trần này cuối cùng sẽ giao vào tay nó. Sức khỏe của nó quý giá hơn Huyên Huyên nhiều. Đây chính là địa vị của mình trong mắt mẹ sao? Liễu Ngọc Hoa, tôi quả nhiên đã không nhìn lầm cô. Từ đầu đến cuối trong lòng cô đều không có Huyên Huyên. Không sao, Huyên Huyên là con gái tôi. Cô không cưng thì tôi cưng. Tôi tuyệt đối sẽ không để Huyên Huyên vì lý do vớ vẩn của cô mà hủy hoại cả cuộc đời nó. Cố Nguyên, chị tôi nói chuyện phải trái với anh. Liễu Ngọc Khôn, là vì còn nhớ chút tình nghĩa trước kia. Đừng có mà không biết điều. Tình nghĩa? Nếu cô ta còn nhớ một chút tình nghĩa nào đó thì sẽ không đưa ra yêu cầu vô lý như thế. Cố Nguyên, anh phải biết thân biết phận. Anh là thân phận gì? Nhà họ Trần là thân phận gì? Không biết tự lượng sức mình. Anh nói rõ hơn xem nào. Tiểu Dũng là cháu đích tôn do chị tôi sinh cho nhà họ Trần. Người thừa kế tương lai của nhà họ Trần, số phận đã định là cao cao tại thượng, còn nó chỉ là một đứa con hoang hạ tiện. Có thể hiến thận cho Tiểu Dũng kéo dài sự sống, đó là vinh hạnh của nó. Nói ai là con hoang? Tất nhiên là con nhỏ này rồi. Đi theo tôi mau lên. Tôi không cho phép bất cứ ai động vào một sợi tóc của Huyên Huyên. Dám đánh tôi? Huyên Huyên đừng nghe chó hoang sổ bậy. Con không phải là con hoang, con là tiểu công chúa của ba. Mày làm phản rồi. Mày là cái thá gì? Cho hắn ta một bài học. Lên. Dừng tay. Giữa ban ngày ban mặt các người dám đánh người giữa đường. Người đẹp, mấy người quen nhau sao? Giám đốc tập đoàn Tân Hãn Lâm Ấu Vi. Không quen. Tôi thấy mấy người bắt nạt họ quá đáng. Tôi nói cho mấy người biết tôi đã báo cảnh sát rồi. Tôi khuyên mấy người nên thả họ ra. Cố Nguyên, hôm nay tôi nể mặt người đẹp này, tha cho mày, nhưng mày nhớ kỹ, chuyện này chưa xong đâu. Không ký thỏa thuận hiến thận, Sơn Thành sẽ không có chỗ cho mày dung thân. Tao có cả trăm cách để xử mày. Chúng ta đi. Cảm ơn. Kỳ hạn 10 năm kết thúc vào đêm nay. Nếu thật sự dám giở trò bị ổi thì sẽ khiến Sơn Thành này trời long đất lở. Em cứ thế mà thả cô ta đi sao? Cô gái vừa nãy rõ ràng thân phận không tầm thường. Trước mặt cô ta, chúng ta không tiện làm quá. Hơn nữa, cô ta đã báo cảnh sát rồi. Chị yên tâm. Tránh được mùng 1 không tránh được rằm. Quả thận của cố Huyên Huyên không chạy thoát được đâu. Sức khỏe của Tiểu Dũng đã rất nguy kịch rồi. Nó là cháu trai đích tôn của nhà họ Trần và cũng là bảo chứng cho địa vị của ta trong Trần gia. Nó không thể mất mạng được. Em có nắm chắc không? Tỷ tỷ, những năm qua nhờ có tỷ gả vào Trần gia, Liễu gia chúng ta ngày càng hưng thịnh. Trên mảnh đất Sơn Thành này, ai gặp em cũng phải cung kính gọi một tiếng Liễu thiếu. Cố Nguyên chỉ là một người bình thường, em có cả trăm cách để lấy mạng hắn. Vậy em định làm thế nào? Cố Nguyên không phải đang làm việc ở tập đoàn Tân Hãn sao? Vừa hay tổng giám đốc nhân sự của tập đoàn Tân Hãn là bạn em. Chỉ cần một cú điện thoại là em có thể khiến hắn mất việc. Sau đó lại nhân danh Liễu gia tung tin, phong sát hắn trên toàn Sơn Thành. Như vậy, nguồn thu nhập của Cố Nguyên sẽ bị cắt đứt hoàn toàn. Đến lúc cùng đường, hắn sẽ phải cầu xin chúng ta. Cố Nguyên không biết điều, phúc lộc đầy nhà không cần, lại cứ muốn chắn đường Liễu gia chúng ta.
Em muốn hắn quỳ ở đây, van xin em cho Cố Huyên Huyên hiến thận cho Tiểu Dũng. Hôm nay cảm ơn cô, sau này nhất định sẽ đền đáp. Chính anh cũng khó mà tự lo được cho bản thân, nói gì đến báo đáp. Ta giúp được anh một lần, chưa chắc giúp được lần hai. Tự anh bảo trọng. Ly hôn. Đúng, ly hôn. Đường ai nấy đi. Vì sao chứ? Anh còn mặt mũi hỏi tôi tại sao? Anh cũng nên soi gương và nhìn lại bản thân mình đi. Cái vẻ nghèo hèn bám giết trong xương cốt ấy, vợ cũ Cố Nguyên, Liễu Ngọc Hoa. Tuổi xuân tươi đẹp của tôi, tại sao phải lãng phí cho tên đàn ông vô dụng như anh? Cố Nguyên mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Chiếc nhẫn này 3 triệu. Dù anh có làm công cả đời cũng không mua nổi. Còn Trần Thiếu bên kia thì chuyện nhỏ như con thỏ. Trần Thiếu, Trần Băng Đao, người thừa kế hào môn đế kinh, trưởng nam nhà họ Trần. Sau khi ly hôn với anh, ta sẽ gả cho chàng, trở thành thiếu phu nhân nhà họ Trần. Vậy còn Huyên Huyên? Huyên Huyên chưa được 1 tuổi, đương nhiên là để lại cho anh rồi. Một gia đình quyền quý như Trần gia, sao có thể để tôi mang theo một đứa con riêng gả vào được? Cảm ơn. Chúc mừng ký chủ kích hoạt hệ thống ông bố bỉm sữa. Với thân phận người bình thường, toàn tâm toàn ý chăm sóc con gái 10 năm, sẽ nhận được phần thưởng cách xù, tài sản vô tận, quyền thế vô song. Huyên Huyên, ba sẽ cho con một cuộc sống tốt đẹp hơn bất kỳ ai. Cố ca, Hồ tổng giám đốc dặn anh vừa đến công ty thì đến văn phòng tìm ông ấy. Giám đốc nhân sự Tân Hãn, Hồ Quang Viễn. Hồ tổng giám đốc, ông tìm tôi. Ký vào đây, dọn dẹp đồ đạc rồi rời khỏi Tân Hãn. Dựa vào đâu? Dựa vào việc ta là giám đốc nhân sự của tập đoàn Tân Hãn. Giám đốc nhân sự làm việc cũng phải tuân theo quy định của tập đoàn. Doanh số của tôi là cao nhất toàn bộ hệ thống bán hàng. Ông không có lý do gì để sa thải tôi. Doanh số gì chứ? Nói thật cho cậu biết, cậu đã đắc tội với nhân vật lớn rồi. Tập đoàn Tân Hãn không chứa chấp cậu được nữa. Ông đang nói đến Liễu Ngọc Khôn phải không? Cậu là cái thá gì? Tên của Liễu thiếu gia mà cậu cũng dám gọi thẳng ra. Một nhân vật lớn như Liễu thiếu gia chỉ cần động một ngón tay là có thể bóp mất mạng cậu như một con bọ. Thôi được, nói thật cho cậu biết, việc đá cậu ra khỏi tập đoàn là do Liễu thiếu gia đặc biệt sắp xếp. Đừng lãng phí thời gian của mọi người nữa, ký vào đi. Ông cứ mở miệng ra là Liễu thiếu gia, ngậm miệng lại cũng là Liễu thiếu gia. Ông rốt cuộc là giám đốc nhân sự của tập đoàn Tân Hãn hay là một con chó được Liễu thiếu gia nuôi? Hỗn xược, ai cho ngươi cái quyền lớn tiếng với ta? Có những chuyện nếu đã dám làm thì đừng sợ người ta nói. Được, cậu làm sale mà, miệng lưỡi sắc bén thật. Không nói với cậu nữa. 1 phút, ký tên rồi cút. Vậy nếu tôi không ký thì sao? Cố Nguyên, đừng tưởng bám dai như đỉa là có thể ở lại Tân Hãn. Tôi nói cho cậu biết, thông báo sa thải của cậu đã được ban hành rồi. Cho cậu ký là nể mặt cậu đấy. Tôi không cần ông nể mặt. Không biết điều phải không? Vậy thì tôi sẽ cho bảo vệ quẳng cậu ra ngoài. Hồ tổng nói toàn là lời vàng ngọc. Cố Nguyên, biết thời thế mới là Trang Tuấn Kiệt. Liễu thiếu gia, Trần phu nhân, hai vị sao lại đích thân đến đây? Chuyện nhỏ này tôi có thể giải quyết được. Cố Nguyên từ hôm nay trở đi đã bị công ty Tân Hãn khai trừ hoàn toàn. Hồ tổng làm việc tôi tất nhiên yên tâm. Tôi chỉ muốn xem thử kẻ không biết điều sẽ bị quét ra khỏi cửa như thế nào. Cố Nguyên, cho ngươi cơ hội lựa chọn cuối cùng, hoặc là bị Tân Hãn khai trừ trực tiếp,
trở về làm kẻ vô công rồi nghề, hoặc là giao thận của Huyên Huyên ra đây. Các người dựa vào cái gì mà cho rằng công việc ở Tân Hãn có thể so sánh với thận của Huyên Huyên? Cố Nguyên, tầm nhìn của ngươi chỉ có vậy thôi, cả đời nghèo hèn. Đừng tưởng chỉ là tập đoàn Tân Hãn. Ngươi không biết gì về năng lực của Liễu gia chúng tôi đâu. Ta đã cho người loan tin, tất cả các công ty ở Sơn Thành đều không được nhận ngươi. Nếu không chính là đối địch với Liễu gia ta. Ai ở Sơn Thành mà không biết Liễu gia như mặt trời ban trưa? Liễu thiếu gia, yên tâm đi, sẽ không có ai dám làm trái ý cậu đâu. Đến lúc đó, ngươi sẽ là chó mất chủ, không có việc làm, không có thu nhập, không một xu dính túi. Ta muốn xem ngươi bảo vệ Cố Huyên Huyên như thế nào. Đến lúc đó, ngươi muốn ký thỏa thuận hiến thận cũng phải quỳ xuống, lại ta 3 lại 9 khấu, xin ta ban ơn. Cố Nguyên, mổ thận con gái ngươi thì đã sao? Có gì to tát đâu. Này đừng nghĩ quẩn, tự tìm đường mất mạng đấy. Bản hợp đồng vô sỉ này tôi sẽ không ký. Vậy thì ký vào giấy thôi việc cho ta. Cút khỏi tập đoàn Tân Hãn, ra đường ăn mày cho ta. Tôi sẽ không ký vào đơn thôi việc. Hôm nay tôi sẽ đứng ở đây. Tôi muốn xem thử ai có khả năng đuổi tôi ra khỏi tập đoàn Tân Hãn. Mày dám làm phản? Alo, bộ phận an ninh phải không? Tôi là Hồ Quang Viễn, giám đốc nhân sự. Ở đây có người gây rối. Mau gọi người đến lôi người này ra ngoài cho tôi. Không cần đến 3 phút, bảo vệ sẽ lên ngay. Lúc đó sẽ ném mày ra ngoài như con chó vậy. Cố Nguyên, tôi đã cho anh cơ hội rồi. Kết cục bây giờ là do anh tự chuốc lấy. Người như anh không biết điều sẽ không bao giờ làm nên chuyện lớn, không kiếm được nhiều tiền. May mà tôi đã ly hôn sớm với anh. Chủ nhân có gì dặn dò? Bây giờ tôi đang ở văn phòng giám đốc nhân sự tập đoàn Tân Hãn. Họ nói muốn sa thải tôi. Tôi hiểu rồi, chủ nhân cứ yên tâm. Cố Nguyên, rốt cuộc đang giả vờ cái gì vậy? Anh tưởng anh là đại gia vi hành sao? Một cuộc điện thoại là có thể gọi người đến giúp đỡ. Nếu anh thật sự có bản lĩnh này, chị tôi cũng sẽ không ly hôn với anh. Cố Nguyên, tôi thật sự đã nhìn lầm anh. Trước đây tôi tưởng anh chỉ nghèo thôi, không ngờ anh còn ngu nữa. Bây giờ anh càng giả vờ ngông cuồng, lát nữa bị đuổi ra ngoài sẽ càng thảm hại. Ở đây là tập đoàn Tân Hãn, tôi là giám đốc nhân sự quyền lực lớn nhất. Tôi muốn sa thải anh, xem ai dám cản tôi. Hồ tổng dám là ai? Làm rối loạn trật tự công ty chính là tên vô dụng này. Người của Hồ tổng đến rồi. Người của anh đâu? Chẳng lẽ vẫn còn trong bụng mẹ sao? Còn đứng ngây ra đó làm gì? Ném hắn ra ngoài cho tôi. Không có lệnh của tôi, ai cũng không được động thủ. Cố tiên sinh là vị nào? Thế giới này thật nhỏ bé. Cố tiên sinh, Lâm tổng, tôi thấy cô nhầm rồi. Họ Cố thì có một người, nhưng hắn ta chẳng là cái thá gì cả, có thể nhận được cách gọi tôn trọng của cô. Vậy hẳn là vị này. Liễu Ngọc Khôn, Liễu tiên sinh, Lâm tổng, lại gặp mặt rồi. Chúng ta thật sự có duyên. Tự giới thiệu một chút, tôi là Liễu Ngọc Khôn, người cầm lái tập đoàn Liễu thị. Liễu thiếu, tôi chỉ đến đây giải quyết chút việc riêng. Không ngờ Lâm tổng lại vội vàng tiếp đón tôi như vậy, thật sự khiến tôi có chút bất ngờ. Cố Nguyên, thấy chưa? Đây chính là sức ảnh hưởng của Liễu thiếu chúng tôi. Ngay cả Lâm tổng cũng đích thân tiếp đón. Một con bọ hôi như anh có tư cách gì chống đối chúng tôi? Ý của Liễu thiếu, sao anh lại cho rằng Lâm tổng đến tiếp Liễu Ngọc Khôn? Không phải tiếp Liễu thiếu, chẳng lẽ lại đến tiếp một tên vô dụng như anh sao? Cố Nguyên, đừng cố chống đỡ nữa. Hôm nay anh chắc chắn sẽ bị loại khỏi Tân Hãn.
Anh chính là Cố Nguyên. Hắn chẳng qua chỉ là một người bình thường bị bắt nạt. Lấy đâu ra vốn liếng mà thâu tóm 70% cổ phần của tập đoàn Tân Hãn chứ? Lâm tổng, chào cô, tôi là Cố Nguyên. Chuyện ở đây tôi nghĩ không cần phải nói nhiều nữa phải không? Hồ Quang Viễn thân là giám đốc nhân sự của tập đoàn Tân Hãn, lạm dụng chức quyền, cấu kết với người ngoài, còn lấy lý do khó hiểu muốn đuổi việc nhân viên bán hàng xuất sắc nhất. Người như hắn ta ở tập đoàn Tân Hãn quả thực chính là sâu mọt. Mày nói láo, mày mới là sâu mọt. Anh đã đắc tội với Liễu thiếu gia, cũng tương đương với việc đắc tội với cả một đế chế thương mại. Tân Hãn giữ anh lại chỉ rước họa vào thân. Tôi cũng vì đại cục mà suy nghĩ. Vất vả ngược xuôi. Trời đất chứng giám, không cần nói nữa, anh bị sa thải. Cố Nguyên, nghe rõ chưa? Ngay cả Lâm tổng chúng tôi cũng đã đích thân nói rồi, anh bị sa thải. Mau thu dọn đồ đạc rồi cút đi. Chúc mừng Lâm tổng đã đưa ra một lựa chọn vô cùng chính xác. Tôi tin rằng sau này Liễu thị tập đoàn và tập đoàn Tân Hãn của các ngài nhất định sẽ thuận buồm xuôi gió. Cố Nguyên, mất việc ở tập đoàn Tân Hãn cũng đồng nghĩa với việc mất đi nguồn thu nhập ổn định. Tôi chờ cái ngày anh nhận ra hiện thực, dắt theo Cố Huyên Huyên quỳ xuống trước mặt tôi. Cố Nguyên, đây là do anh tự chuốc lấy. Đừng trách tôi. Bảo vệ, còn đứng ngây ra đó làm gì? Ra tay đi. Hắn không muốn ra đi trong êm đẹp thì các anh hãy giúp hắn ta được tọa nguyện. Đủ rồi, dừng tay. Người bị sa thải là anh đó, Hồ tổng. Lâm tổng, ý gì đây? Là tôi nói chưa đủ rõ ràng sao? Hồ Quang Viễn lạm dụng chức quyền, lừa trên gạt dưới, vi phạm nghiêm trọng điều lệ công ty chúng tôi. Kể từ hôm nay miễn nhiệm chức vụ giám đốc nhân sự, bị tập đoàn Tân Hãn khai trừ hoàn toàn. Lâm tổng, cô không thể sa thải tôi. Tôi còn có ích cho công ty. Từ giây phút anh lạm dụng chức quyền thì đã không còn tư cách ở lại tập đoàn Tân Hãn nữa rồi. Cố tiên sinh, tôi xử lý như vậy, anh đã hài lòng chưa? Lâm tổng xử lý công bằng, ác giả ác báo, tôi không có ý kiến. Lâm tổng, hãy quyết định cẩn thận. Liễu thiếu gia, tôi cân nhắc nhất định chu toàn hơn cậu. Lúc trước ở ven đường đã nể mặt Lâm tổng một lần rồi, đừng được voi đòi tiên. Cô muốn tình bạn với Liễu thị, hay muốn bị Liễu thị toàn diện đàn áp? Anh đang uy hiếp tôi sao? Lâm tổng đừng hiểu lầm, tôi chỉ muốn nhắc nhở cô, chúng ta làm ăn buôn bán, mọi việc đều phải cân nhắc xem có đáng giá hay không. Cô vì một kẻ tầm thường như vậy mà đối đầu với Liễu thị tập đoàn chúng tôi, hoàn toàn không sáng suốt. Lâm tổng, đây là chuyện riêng giữa chúng tôi và Cố Nguyên, chẳng liên quan gì đến cô và tập đoàn Tân Hãn. Cô không cần phải xen vào. Chỉ cần cô gật đầu đá Cố Nguyên ra khỏi Tân Hãn, tôi đảm bảo có thể mang lại lợi ích to lớn cho cô. Tôi nghĩ hai vị không cần phải phí lời nữa. Tập đoàn Tân Hãn là một thực thể thương mại độc lập, chứ không phải chi nhánh của tập đoàn Liễu thị nhà cô. Những việc như bổ nhiệm nhân sự, cô căn bản không có tư cách chỉ tay năm ngón. Đúng vậy, đây là việc nội bộ của tập đoàn Tân Hãn. Người không phận sự xin mời rời khỏi. Bảo vệ tiễn khách. Lâm Ấu Vi nói cô là người phụ nữ mạnh mẽ, không ngờ lại ngu xuẩn thế này. Hắn ta là cái thá gì mà đáng để cô và Liễu thị chúng tôi trở mặt? Đương nhiên là đáng. Cố Nguyên là chồng cũ của tôi, hắn ta đức hạnh ra sao tôi rõ nhất. Chẳng qua chỉ là một tên bán hàng quèn, lấy đâu ra mặt mũi lớn như vậy. Hai người quan hệ bất bình thường nhỉ? Hóa ra quan hệ tốt đến mức lên giường rồi. Thì ra là có mối quan hệ này. Cố Nguyên, không ngờ đấy, anh còn có bản lĩnh này nữa. Chắc chắn là đã hầu hạ. Lâm tổng chúng tôi thoải mái lắm chứ gì. Đừng nói bậy. Tôi và Cố Nguyên trong sạch. Trong sạch kiểu ngủ chung giường hả? Đừng phí lời với bọn họ. Nói lý lẽ với họ chẳng khác nào lăn lộn trong vũng bùn, càng khuấy càng đục. Người đâu? Ném ba người này ra ngoài cho tôi. Cố Nguyên, Ấu Vi, cứ chờ Tân Hãn phá sản đi. Tao muốn chúng mày quỳ xuống cầu xin tao. Tôi nhất định phải bắt đôi cẩu nam nữ này trả giá. Liễu thiếu, tôi có cách làm sụp đổ tập đoàn Tân Hãn. Nói mau. Tập đoàn Tân Hãn mấy hôm trước ký được một đơn hàng lớn, phải giao 30 vạn bộ đồ ngủ lụa. Nếu anh có thể cắt đứt
chuỗi cung ứng của tập đoàn Tân Hãn. Đến lúc đó hắn không hoàn thành nhiệm vụ, Lâm Ấu Vi sẽ phải bồi thường một khoản tiền vi phạm hợp đồng khổng lồ. Đến lúc đó có bán cả Tân Hãn, cô ta cũng không đủ trả đâu. Chủ ý hay đấy, nhưng muốn đám nhà cung cấp đó quay lưng, chỉ dựa vào Liễu gia tôi thôi thì chưa đủ. Chị, phải dựa vào chị và uy tín của Trần gia rồi. Tiểu Dũng nhất định không thể mất mạng. Nó là hy vọng trở thành chủ mẫu Trần gia của tôi trong tương lai. Nếu Lâm Ấu Vi không biết điều, cứ muốn cản đường, vậy thì tôi sẽ trực tiếp hủy hoại cô ta. Anh rốt cuộc là thân phận gì? Mua 70% cổ phần của tập đoàn Tân Hãn, rốt cuộc có mục đích gì? Lâm tổng, cô hỏi nhiều vậy làm gì? Tôi không có ác ý với tập đoàn Tân Hãn, chỉ là muốn sống lại cuộc sống của một nhân viên bán hàng bình thường thôi. Tập đoàn Tân Hãn đã hoàn toàn đoạn tuyệt quan hệ với Liễu thị. Liễu Ngọc Khôn, người này tôi từng nghe nói đến. Hẹp hòi, thủ dai, không phải thứ tốt lành gì. Nhưng nếu chỉ là tập đoàn Liễu thị, vấn đề không lớn. Nhưng đằng sau Liễu thị, dù sao cũng là Trần gia đế kinh. Trần gia đế kinh thì đã sao? Tân Hãn tuy lớn, nhưng trước mặt Trần gia đế kinh cũng chỉ là con kiến có thể bị bóp mất mạng bất cứ lúc nào. Nếu hắn an phận thủ thường, tất nhiên là tốt nhất. Nếu hắn dám giơ tay, ta sẽ chặt đứt móng vuốt của hắn. Theo dõi sát sao tập đoàn Liễu thị và Trần gia đế kinh, bất kể bọn họ có hành động gì tiếp theo, ta chỉ có một yêu cầu: phải đảm bảo tập đoàn Tân Hãn không bị tổn hại. Lâm tổng, có chuyện lớn xảy ra rồi. Chuyện gì vậy? 13 công ty tơ lụa hợp tác với chúng ta đều gửi thông báo, tuyên bố sẽ ngừng sản xuất 3 tháng, không thể tiếp tục cung ứng nguyên liệu. Chắc chắn là Liễu thị giở trò. Lập tức đến bộ phận kinh doanh tìm Cố Nguyên, bảo cậu ta cùng tôi đến cơ sở sản xuất. Lâm tổng, cô cuối cùng cũng đến rồi. Nhà cung cấp ngừng cung ứng. Quản lý tập đoàn Tân Hãn Tần Phàm, nhà máy chúng ta chỉ có thể ngừng hoạt động. Nếu đơn hàng không thể hoàn thành đúng hạn, đó chính là một con số khổng lồ. Đã liên hệ được nhà cung cấp mới chưa? Đã thử rồi. Tất cả các nhà cung cấp đều cùng một giọng điệu, từ chối hợp tác với chúng ta. Lâm tổng, tập đoàn Tân Hãn chúng ta có phải đã đắc tội với nhân vật lớn nào không? Chủ nhân, Tân Hãn gặp khó khăn, ta đã biết. Đồng Hưng, hội trưởng hiệp hội tơ lụa Long Quốc, đã mang hợp đồng đến Sơn Thành, sẽ đàm phán hợp tác với Tân Hãn. Không cần lo lắng. Lâm tổng, chúng ta lại gặp mặt rồi. Các người đến đây làm gì? Đương nhiên là đến xem cô diễn trò hay. Lâm Ấu Vi, cô vì tên mặt trắng Cố Nguyên kia đuổi việc tôi, đắc tội với Liễu thị, đắc tội với Trần gia. Bây giờ cô hối hận chưa? Khi nhìn thấy Lâm tổng, mỹ nhân như hoa như ngọc bị uất ức, tôi thật sự có chút không nỡ. Thế này đi, tôi cho cô một cơ hội, đuổi việc Cố Nguyên, rồi ngủ với tôi một đêm. Tôi bảo đảm Tân Hãn sẽ bình an vô sự, vô sỉ. Cố Nguyên, anh cũng xứng làm đàn ông sao? Chẳng lẽ anh còn muốn luôn trốn sau lưng phụ nữ sao? Yêu cầu của tôi rất đơn giản, ký kết thỏa thuận để Huyên Huyên hiến thận. Những chuyện khác có thể bỏ qua hết. Cô đừng mơ tưởng nữa. Thận của Huyên Huyên không phải là vật phẩm, tuyệt đối sẽ không đem ra giao dịch. Lời hay khó khuyên, đúng là đáng ghét. Vậy thì anh cứ chờ tập đoàn Tân Hãn phá sản, hết đường xoay sở đi. Tôi muốn xem, đến lúc đó anh còn có thể cứng rắn như bây giờ không? Cô nghĩ nhiều rồi. Tập đoàn Tân Hãn sẽ không phá sản. Tôi đã tìm được cho nó nhà cung cấp tơ lụa mới. Cố Nguyên ơi là Cố Nguyên, anh thật sự làm tôi rất mắc cười đấy. Chỉ là dựa vào dung mạo này của cậu, kẻ bám váy Lâm Ấu Vi, cậu tưởng mình thật sự hô phong hoán vũ được sao? Tôi nói cho cậu biết, nếu cậu có thể tìm được nhà cung cấp mới, tôi sẽ livestream tự bêu xấu mình. Liễu thiếu gia cũng không thể nói chắc chắn như vậy. Nhỡ đâu vị Cố tiên sinh này thật sự thần thông quảng đại thì sao? Tôi rất tò mò. Phó hội trưởng hiệp hội tơ lụa Long Quốc từ Thanh Phong, vị Cố tiên sinh này bằng cách nào mà thông qua canh tìm được nhà cung cấp lụa mới? Hiệp hội tơ lụa Long Quốc, cậu là cái thá gì?
Hiệp hội Tơ Lụa Long Quốc. Sao có thể dây dưa? Với loại người như cậu, Cố Nguyên, cậu còn dám nói thật? Biết cái gì gọi là múa đao trước mặt oan công không? Vị này chính là Phó hội trưởng Hiệp hội Tơ Lụa Long Quốc, Từ tổng Từ Thanh Phong. Vậy tôi thật sự thấy rất tiếc. Không ngờ Hiệp hội Tơ Lụa lại xuất hiện một kẻ cùng Liễu thị cấu kết với nhau, đồng lõa làm bậy. Nếu bây giờ cậu hối lỗi, đứng về phía Tân Hãn, tôi sẽ bỏ qua chuyện cũ. Nếu không, tự gánh chịu hậu quả. Khẩu khí thật lớn. Tin tức tôi đã truyền xuống. Bây giờ toàn bộ thương nhân lụa của Long Quốc tuyệt đối sẽ không hợp tác với Tân Hãn. Tôi muốn xem thử cậu có bản lĩnh gì có thể khiến tôi hối hận. Lâm tổng, bây giờ cô có hai con đường. Hoặc là cúi đầu trước Liễu thiếu gia, hoặc là cô cứ tiếp tục giữ lấy tên kẻ bám váy không biết trời cao đất dày này, tự cầu nhiều phúc. Lâm tổng, giấy thôi việc của Cố Nguyên tôi đã soạn sẵn cho cô rồi, chỉ cần ký tên thôi. Còn có thẻ phòng tổng thống của khách sạn Đế Hào này, mấy ngày nay tôi đều qua đêm ở đó. Khuyên cô nên sớm đưa ra quyết định. Nếu không kéo dài quá lâu, cho dù nguyên liệu của cô đầy đủ, e rằng cũng không kịp nữa rồi. Đồng hội trưởng, sao ngài lại đến đây? Có việc gì ngài cứ dặn dò tôi một tiếng. Hội trưởng Hiệp hội Tơ Lụa Long Quốc Đồng Hưng, còn làm phiền ngài phải chạy một chuyến, đồ hỗn láo. Nếu tôi không đến, Hiệp hội Tơ Lụa đã bị cậu làm cho mất hết rồi. Cố tiên sinh, Lâm tổng, tôi đến muộn, xin thứ lỗi. Tôi tin Đồng hội trưởng nhất định là mang tin tốt đến. Cố tiên sinh nói đúng. Lần này tôi đến chính là đại diện cho Hiệp hội Tơ Lụa Long Quốc cùng tập đoàn Tân Hãn ký kết hiệp nghị hợp tác chiến lược. Tập đoàn Tân Hãn cần bao nhiêu lụa, Hiệp hội Tơ Lụa Long Quốc chúng tôi sẽ cung cấp bấy nhiêu. Cố tiên sinh ngài xem, đây là hợp đồng, mời ngài xem qua. Từ Thanh Phong, anh muốn làm gì? Câu này nên là tôi hỏi anh mới đúng. Đồng hội trưởng, ông có bị điên không? Ngừng cung cấp cho Tân Hãn, đó chính là ý của Liễu thiếu gia. Đằng sau Liễu thiếu gia là ai? Khuyên ngươi nên sớm quyết định. Đó là Trần gia. Từ tổng, tôi nhắc nhở ông một câu. Ông là phó hội trưởng Hiệp hội Tơ Lụa, không phải nô tài của Liễu Ngọc Khôn. Ông hét như vậy, Liễu Ngọc Khôn rốt cuộc cho ông bao nhiêu lợi ích? Lợi ích gì? Đừng nói bậy bạ. Tất cả những điều này đều là vì lợi ích của Hiệp hội. Trùng hợp là tôi đây lại thật sự có một số bằng chứng liên quan đến việc qua lại về kinh tế giữa Từ tổng và Liễu Ngọc Khôn. Từ tổng có muốn xem qua không? Tôi chính là nhận tiền đấy thì sao? Ông làm gì được tôi? Người hướng đến chỗ cao, nước chảy chỗ thấp. Cành ô liu mà Trần gia ném tới, tôi dựa vào cái gì mà không nhận? Kẻ hạ đẳng ti tiện như ngươi sẽ không hiểu được Trần gia đáng sợ đến mức nào. Cầm miệng. Cố tiên sinh, Hiệp hội Tơ Lụa nguyện ý tự giảm 3 điểm, nhường lợi 1.000 vạn cho tập đoàn Tân Hãn. Thay Từ Thanh Phong tạ lỗi. Tạ lỗi? Tạ lỗi cái con khỉ. Hợp đồng kiểu này tôi căn bản không đồng ý. Tuy ông là hội trưởng, cũng không thể bán đứng lợi ích của hiệp hội như vậy. Tôi sẽ lập tức liên lạc với các thành viên hội đồng quản trị khác, cùng nhau vạch tội ông. Cho ông cút xéo. Ông muốn vạch tội tôi? Đúng vậy. Có lẽ Cố Nguyên có chút bối cảnh, nhưng tuyệt đối không thể so sánh với Trần gia. Vì hắn ta mà đối đầu với Trần gia, quá ngu xuẩn. Kẻ như ngươi căn bản không có tư cách làm hội trưởng Hiệp hội Tơ Lụa. Đồng hội trưởng nể mặt tôi, cho dù không nể mặt tôi cũng nên nể mặt Trần gia. Từ tổng, Liễu gia tôi toàn lực ủng hộ hành động vạch tội của ông. Trong Hiệp hội Tơ Lụa có vài vị hội đồng quản trị có quan hệ tốt với Trần gia. Tôi sẽ lấy danh nghĩa bằng đao ra hiệu cho họ đứng về phía Từ tổng. Tôi tin chỉ có Từ tổng mới là người có thể dẫn dắt Hiệp hội Tơ Lụa đi xa hơn. Lời nói của tôi tuy nhẹ, nhưng cũng có thể làm trâu làm ngựa cho Từ tổng. Kiên quyết ủng hộ Từ tổng lên vị trí cao, dẫm mất mạng con bọ Cố Nguyên này, dẫm mất mạng tập đoàn Tân Hãn. Lâm Ấu Vi, cô hãy nhận thức rõ hiện thực đi. Bây giờ Cố Nguyên không giúp được cô, Đồng Hưng cũng không giúp được cô. Cô chỉ có một con đường, ngoan ngoãn thần phục dưới thân Liễu thiếu, thỏa mãn hắn. Còn ngươi Cố Nguyên,
không còn Đồng Hưng và sự che chở của tập đoàn Tân Hãn, ngươi chỉ là một con chó mất chủ. Sau này ta sẽ từ từ xử lý ngươi. Từ tổng đừng vội. Sao hả? Biết sợ rồi sao? Không sao, ngươi quỳ xuống dập đầu cho ta vài cái. Ta đại nhân đại lượng không chấp tiểu nhân. Rồi lại phối hợp với Liễu thiếu, ngoan ngoãn ký vào thỏa thuận hiến thận đi. Đứa con gái của ngươi có gì đáng giá đâu, sao có thể sánh bằng cháu trai đích tôn của Trần gia. Ý tôi là, Từ tổng, ngươi vẫn nên lo lắng cho bản thân mình trước đi. Theo tôi được biết, chỉ có thành viên của hiệp hội tơ lụa mới có tư cách luận tội hội trưởng. Còn ngươi, e rằng đã không còn là thành viên của hiệp hội tơ lụa nữa rồi. Sao có thể như vậy? Hiệp hội tơ lụa là của nhà ngươi sao? Ta sẽ gọi vài cuộc điện thoại ngay bây giờ, cho ngươi biết ta trong ngành tơ lụa là hô phong hoán vũ như thế nào. Vảnh tai lên mà nghe cho kỹ. Đây chính là ông lớn của ngành lụa Giang Nam, Vương tổng. Thuê bao quý khách vừa gọi. Nhiêu tổng, tôi là Từ Thanh Phong đây. Đừng có gọi điện thoại nữa, đồ xúi quẩy. Ngươi đã bị phong sát toàn diện rồi. Không biết sao, từ nay về sau, thành viên của hiệp hội tơ lụa sẽ không có bất kỳ giao thiệp nào với ngươi. Hãy chuẩn bị tinh thần phá sản đi. Sao có thể? Sao có thể như vậy được? Đồ ngu. Đồng hội trưởng, đừng đứng đó nữa. Chuyện hợp tác vào trong rồi nói. Mời. Đồng hội trưởng, tôi nghĩ chúng ta vẫn còn có thể thương lượng. Chỉ cần ông từ bỏ hợp tác với Tân Hãn, Liễu thị chúng tôi nhất định sẽ hậu tạ. Khu vực sản xuất trọng yếu, người không phận sự miễn vào. Tần quản lý, nếu ai dám đi theo, đánh gãy chân hắn. Liễu thiếu gia, cứu tôi với. Tất cả những gì tôi làm đều là vì cậu, mới ra nông nỗi này. Đồ vô dụng, còn muốn lừa tôi nữa. Bây giờ phải làm sao? Nếu tập đoàn Tân Hãn không sụp đổ, Cố Nguyên nhất định sẽ không ký thỏa thuận hiến thận đâu. Cứ yên tâm, em còn có cách. Nếu không làm sập Tân Hãn, em sẽ viết ngược lại họ Liễu của mình. Lâm tổng, Liễu Ngọc Khôn đã đến rồi, chỉ đích danh muốn gặp cô. Hắn tới làm gì? Không gặp, bảo hắn cút. Liễu Ngọc Khôn lúc này mà tới, phần lớn là đã bắt đầu bán khống cổ phiếu của Tân Hãn, muốn vanh váo, tự mình chuốc lấy nhục. Không trách được ai. Lâm tổng, tôi lại thấy có thể gặp. Cho hắn vào đi. Lâm tổng, lại gặp mặt rồi. Có gì nói mau. Nói xong thì cút, đừng nổi nóng như vậy chứ. Mang đến cho cô một món quà. Là để tôi đi hay là để tôi ở lại? Không ngại xem xong rồi hãy nói. Ngươi có ý gì? Sao hả? Lâm tổng xem không hiểu sao? Vậy để ta dạy cô. Giá cổ phiếu của Tân Hãn hoàn toàn nằm trong tay Liễu thiếu. Chỉ cần Liễu thiếu gọi một cú điện thoại, giá cổ phiếu của Tân Hãn sẽ rất thảm hại. Xoẹt một cái là mất hết. Vốn đã chuẩn bị sẵn sàng, người thao túng cũng đã vào vị trí. Cuộc gọi này tôi có gọi hay không là tùy thuộc vào Lâm tổng đấy. Ta chưa từng thấy đại chiến trên thị trường chứng khoán, ngược lại rất muốn xem thử. Vậy thì để cho tên nghèo thiển cận nhà ngươi được mở rộng tầm mắt. Bắt đầu bán tháo. Lâm tổng, bây giờ biết đau lòng rồi chứ? Muốn trách thì trách tên tình nhân của cô đi. Lâm tổng, cô cần gì phải thế? Tên Cố Nguyên này chỉ mang đến phiền phức cho cô. Còn người đàn ông như ta mới là bến đỗ của cô. Vẫn là câu nói đó, đuổi việc Cố Nguyên rồi ngủ với ta một đêm, chúng ta đều vui vẻ. Cố Nguyên, ta thật sự coi thường ngươi. Cũng không biết ngươi định trốn sau lưng phụ nữ bao lâu nữa. Chẳng lẽ ngươi thật sự muốn đợi đến khi thị trường chứng khoán của tập đoàn Tân Hãn xuống đáy, bị buộc phải rút lui, rồi ngươi mới ký vào thỏa thuận hiến thận sao? Ngươi đừng vội kết luận. Giá cổ phiếu của tập đoàn Tân Hãn có thể sẽ không mong manh như các ngươi nghĩ đâu.
Có vẻ đám tay chân của Lâm tổng ngồi không yên rồi, bắt đầu huy động vốn cứu giá, cưỡng chế chặn đà giảm. Chỉ trong vài giây ngắn ngủi này, toàn là tiền thật, tiền tươi đổ vào đấy. Chẳng lẽ các người không phải cũng đang đổ tiền thật, tiền tươi vào sao? Lâm tổng, đến nước này rồi mà cô còn ngây thơ thế. Tiêu tiền thì đã sao? Chỉ cần thắng là có thể kiếm lại gấp trăm gấp ngàn lần. Nói thật cho cô biết, tôi đã thế chấp toàn bộ tài sản, chỉ chờ theo chân Liễu thiếu và trụi lông kiều của tập đoàn Tân Hãn các người. Cậu chắc chắn thế là các người sẽ thắng sao? Dĩ nhiên. Nói thật cho cô biết, lần này tham gia bán khống, ngoài tập đoàn Liễu thị của tôi, còn có tới 34 công ty khác. Nói cách khác, tập đoàn Tân Hãn các người đang đối mặt với sự vây giáp của toàn bộ giới thương mại Sơn Thành. Còn cả Trần gia cũng đã chuẩn bị sẵn một lượng lớn tiền, quyết chơi tới cùng với tập đoàn Tân Hãn các người. Với một chuỗi vốn khổng lồ như vậy, cô nói xem chúng tôi thua kiểu gì? Liễu gia, Trần gia, Sơn Thành, các người muốn dồn tôi vào đường cùng. Cô nói đúng đấy, chính là dồn vào đường cùng. Lần này Lâm tổng hoặc là nhận thua đầu hàng, hoặc là cắt đứt hoàn toàn với hắn ta. Nếu không thì cứ chờ giá cổ phiếu của tập đoàn Tân Hãn rớt xuống đáy sụp đổ. Chỉ có hai kết quả này, không có khả năng thứ ba. Tôi chỉ mong Lâm tổng khi tay trắng thì đừng có khóc nhè nhé. Ai thắng ai thua còn chưa chắc đâu. Mọi người xem, giá cổ phiếu đang tăng trở lại. Không bao lâu nữa, thị trường chứng khoán sẽ trở lại bình thường. Cổ phiếu được kéo lên mức cân bằng. Tiền của tập đoàn Tân Hãn căn bản không thể nào. Chắc chắn là người của hội tơ lụa đã vào cuộc rồi. Tới đúng lúc lắm. Đám lão già ở hiệp hội tơ lụa vì ra bán lão không nể mặt tôi. Vậy thì tôi sẽ cho chúng biết thế nào là đau đớn. Đừng nương tay, tất cả tiền quăng vào cho tôi. Bọn đầu cơ hễ dám cứu giá cổ phiếu của Tân Hãn, nuốt trọn tất cả. Có những người không thấy quan tài không đổ lệ. Tiền của Trần gia có thể đổ vào rồi. Chôn sống tập đoàn Tân Hãn. Sao thế? Hoảng rồi. Cố Nguyên, cậu hãy nhớ kỹ, kết cục của tập đoàn Tân Hãn hôm nay đều là do cậu. Nếu cậu chịu ký thỏa thuận hiến thận sớm hơn thì những chuyện này đã không xảy ra. Bây giờ mới hối hận thì đã muộn rồi. Cả nên hối hận là các người mới đúng. The film was translated and narrated by M Media. Có thể thu lưới rồi. Cố Nguyên, cậu thật sự làm tôi buồn cười quá đi mất. Thu lưới? Thu lưới bằng cái gì? Đường cong này chỉ cần rung nhẹ một cái chính là dòng tiền lên đến hàng trăm triệu. Nếu mà tăng giảm mạnh thì liên quan đến tiền của tôi. Đừng nói là một tên bán hàng thấp hèn như mày, ngay cả với toàn bộ hiệp hội tơ lụa cũng là con số khổng lồ. Lần này là nhà họ Liễu, giới thương mại Sơn Thành, nhà họ Trần, cả ba cùng thao túng thị trường, muốn bẻ cổ tay bọn họ. Người nghèo hèn như anh kiếp sau cũng không có tư cách. Có tư cách hay không không phải do các người nói. Cố Nguyên, sao trước đây tôi không phát hiện ra? Mày giỏi diễn thế nhỉ? Mày tưởng học theo thiếu gia Liễu gọi điện thoại đại là có thể thao túng thị trường được sao? Tao khinh. Mày cũng xứng. Cố Nguyên có xứng hay không tạm thời chưa nói. Hồ Quang Viễn người chắc chắn không xứng. Giám đốc nhân sự tốt không làm, cứ thích làm chó cho người khác. Sở thích của anh thật độc đáo. Lâm tổng, Hồ tổng đây gọi là biết thời thế. Còn cô, chẳng lẽ vẫn chưa hiểu rõ tình hình? Chỉ trong chốc lát, giá trị thị trường của tập đoàn Tân Hãn đã bốc hơi 10 mấy tỷ. Chẳng lẽ cô vẫn tin hắn ta? Phải đó, Cố Nguyên, cái gọi là thu lưới của anh phải đợi đến bao giờ? Chẳng lẽ phải đợi đến khi giá cổ phiếu của tập đoàn Tân Hãn sụp đổ hoàn toàn rồi bị buộc phải hủy niêm yết sao? Gấp cái gì? Thời gian sắp đến rồi. 3, 2, 1. Thật sự tăng lên rồi. Khoảng cái gì?
Giao dịch vốn trên thị trường chứng khoán tăng nhẹ một chút là rất bình thường, lát nữa sẽ rớt xuống thôi. Ba bên liên thủ tiêu diệt, ai đến cũng không lật ngược được tình thế. Mạnh ta do ta, công do trời. Trời này ta cũng có thể chọc thủng. Liễu thiếu, nó sắp tăng trở lại rồi. Mày câm miệng cho tao, tao không mù. Giảm, mau giảm cho ta. Nhanh giảm đi. Một phu nhân hào môn, một tổng giám đốc tập đoàn, một giám đốc nhân sự, muốn dùng thủ đoạn như vậy ngăn chặn sự tăng giá cổ phiếu, thật sự làm tôi mở mang tầm mắt. Đám phế vật chúng mày làm ăn kiểu gì vậy? Tao cho chúng mày nhiều tiền như vậy, bảo chúng mày bán khống cổ phiếu, rồi cho tao xem cái này sao? Liễu thiếu, chuyện này không trách chúng tôi được. Vốn của mục tiêu quá hùng hậu, như thể nguồn cung cấp vô tận. Chúng tôi bán bao nhiêu hắn ta bù bấy nhiêu. Chút vốn của Liễu thị chúng ta hoàn toàn không đáng tin cậy. Số tiền này của các người không đủ, các tập đoàn khác ở Sơn Thành thì sao? Còn Đế Kinh nữa, tiền của Trần gia ở Đế Kinh không phải cũng rất nhiều sao? Chất đống lại thành cả một ngọn núi rồi, không đè bẹp nổi một tập đoàn Tân Hãn sao? Toàn bộ số tiền đều thua lỗ hết rồi. Hiện tại trên sổ sách không còn một xu. Liễu thiếu, chúng ta có nên tiếp tục bán tháo không? Nếu ngài đồng ý rót thêm vốn, tôi có thể tiếp tục thao tác. Bán tháo cái đầu mày, còn đâu ra tiền, cút xéo. Lâm tổng, có phải là có một người cầm cố xe, lại cầm cố nhà, tán ra bãi sản, chính là để bán khống cổ phiếu Tân Hãn? Không phải là vị Hồ tổng giám trước đây, sao? Tiếp tay cho giặc, tự làm tự chịu, gây nghiệp chướng gánh lấy quả báo. Liễu thiếu, cậu phải cứu tôi. Tôi đã dốc hết toàn bộ tài sản vào đó, tôi không muốn trắng tay. Cậu cầu xin nhầm người rồi. Bây giờ anh ta cũng khó mà tự lo cho bản thân. Ý gì? Còn cần tôi nhắc nhở cậu sao? Lúc cậu thao túng cổ phiếu Tân Hãn đã sử dụng không ít vốn lưu động rồi nhỉ? Hiện tại tình hình tài chính của Liễu thị các cậu còn dồi dào không? Tổng giám đốc Liễu thiếu, là tôi. Có chuyện gì? Liễu thiếu, tôi nhắc nhở cậu một chút. Số vốn lưu động bị rút ra hôm nay phải nhanh chóng bổ sung vào. Tập đoàn chúng ta có 3 khoản vay ngân hàng sắp đến hạn, còn có 2 khoản vay cần phải thanh toán. Nếu không bổ sung được thì sao? Nếu không thể thanh toán đúng hạn, chúng ta sẽ phải trả một khoản tiền phạt khổng lồ. Ít nhất phải đem một nửa tài sản của tập đoàn đem ra đấu giá mới có thể lấp đầy cái lỗ hổng lớn này. Đúng rồi, Liễu thiếu, những ông chủ bị cậu xúi giục kia rất có thể sắp tới sẽ đến hỏi tội đấy. Cậu phải xử lý cho tốt, nhất định đừng trở thành con chuột chạy qua đường của giới thương nhân Sơn Thành. Liễu Ngọc Khôn, tôi nể mặt cậu, mới tham gia vào chiến dịch tấn công này, bây giờ mất cả trì lẫn trai. Phải cho tôi một lời giải thích hợp lý, nếu không sau này tôi sẽ cắt đứt mọi hợp tác với Liễu thị. Liễu Ngọc Khôn, chuyện hôm nay phải cho tôi một lời giải thích hợp lý. Không phải nói là chắc chắn kiếm lời sao? Đây là một khoản lỗ. Liễu Ngọc Khôn, cậu phải chịu trách nhiệm. Tiểu Khôn, em không sao chứ? Cố Nguyên, nếu Tiểu Khôn có mệnh hệ gì, tôi sẽ không tha cho anh. Cô vẫn nên lo cho bản thân mình trước đi. Trần gia đã mất nhiều vốn lưu động như vậy, dù cô là thiếu phu nhân Trần gia, e là cũng không gánh nổi trách nhiệm này đâu. Anh xem thường địa vị thiếu phu nhân Trần gia quá rồi. Chỉ là một chút vốn thôi mà, không có gì to tát cả. Bằng Đào, anh nhớ em không? Đầu óc em bị lừa đá rồi sao? Ai cho em tự ý điều động tài sản của Trần gia hả? Bằng Đào, anh nghe em giải thích. Còn giải thích cái gì nữa? Nói cho em biết, chuyện này đã kinh động đến ông nội rồi. Bây giờ ông ấy rất tức giận. Nếu không phải vì ông ấy đang bàn với tập đoàn Thanh Minh, một vụ làm ăn lớn có thể khiến Trần gia bay lên như diều gặp gió. Không rảnh để ý đến em lúc này, nếu không em biết hậu quả rồi đấy. Bằng Đào, chuyện này có nguyên do mà, em không cần giải thích. Sao tôi lại cưới phải một người như cô chứ? Tóc dài não ngắn, đồ ngu ngốc, thật là xui xẻo 8 đời. Vở kịch hay đã kết thúc rồi. 3 người các người cũng nên cút khỏi tập đoàn Tân Hãn rồi. Là tự các người đi, hay là giống như lần trước tôi kêu bảo vệ tống các người ra ngoài từng người một? Đi.
Liễu thiếu gia, tài sản của tôi, cậu vội gì chứ, tôi tổn thất chẳng kém gì cậu. Chỉ cần Liễu gia, Trần gia còn đó, sớm muộn gì cũng đòi lại cho cậu cả vốn lẫn lời. Bên Trần gia hình như không hài lòng về chuyện này. Cậu lắm lời quá. Tiểu Dũng là cháu đích tôn Trần gia. Chỉ cần Tiểu Dũng còn, địa vị chị tôi ở Trần gia sẽ không thể lay chuyển. Việc cấp bách hiện giờ là phải ép Cố Nguyên ký tên, lấy thận của Cố Huyên Huyên để Tiểu Dũng kéo dài mạng sống. Nhưng mà thân phận của Cố Nguyên hình như không đơn giản. Ta khinh. Cố Nguyên là cái thá gì? Người khác không rõ, chẳng lẽ chị còn không rõ? Chị còn tưởng chuyện hôm nay thật sự là do Cố Nguyên thao túng sao? Phần lớn là do phía sau Lâm Ấu Vi còn có cao nhân đã không gặm được tập đoàn Tân Hãn. Vậy thì từ chỗ khác gây áp lực cho Cố Nguyên. Em còn cách nào khác sao? Cố Huyên Huyên không phải đang học ở tiểu học Khai Nguyên sao? Vừa hay em quen mấy người làm giáo viên ở đó, em sẽ bảo họ chơi với Cố Huyên Huyên thật vui. Ba ơi, ôm con. Ngoan nào. Muộn thế này rồi, mai còn phải đi học nữa. Ngủ đi con. Ba, chúc ba ngủ ngon. Ngủ ngon. Alo, xin chào, Cố tổng, chào ngài. Tôi là Khâu Thừa Sơn, hiệu trưởng trường tiểu học Khai Nguyên. Hôm sau là lễ kỷ niệm 30 năm thành lập trường tiểu học Khai Nguyên. Trân trọng kính mời Cố tổng đến dự và chỉ đạo. Được, tôi nhất định sẽ đến. Cô giáo của Cố Huyên Huyên, Đồng Thân. Chào buổi sáng cô giáo. Chào buổi sáng cô giáo. Huyên Huyên, kết quả bình chọn học sinh giỏi cấp trường đã có rồi, còn là một trong số đó đấy. Thật sao? Giấy khen ở chỗ giáo vụ, con nhớ đến lấy nhé. Con biết rồi, cảm ơn cô. Cố Huyên Huyên, con đừng trách cô. Muốn trách thì trách ba con đi, chọc giận người không nên chọc. Alo, Liễu thiếu gia, cậu cứ yên tâm. Chủ nhiệm giáo dục, Lý Quần. Tôi đã lo liệu xong rồi, mọi chuyện đã sẵn sàng, chỉ còn chờ thời cơ. Chẳng phải chỉ là một con nhóc thôi sao? Tôi đã sắp xếp xong rồi. Được, vậy anh cứ bận việc đi, chờ tin tốt của tôi. Vào đi. Chào chủ nhiệm, cô giáo bảo con đến lấy giấy khen. Huyên Huyên, sao giờ con mới đến? Thầy đợi con cả buổi rồi đấy. Này, đây là giấy khen của con. Chúc mừng con đã nhận được danh hiệu học sinh ba tốt. Sau này nhất định không được kiêu ngạo tự mãn, phải cố gắng nỗ lực. Cảm ơn chủ nhiệm. Còn nữa, cái này là thầy tặng cho con, vì con đạt được phần thưởng của học sinh ba tốt. Bà đã nói, thứ này rất quý giá. Huyên Huyên không thể nhận. Đúng là một đứa trẻ có giáo dục, lại ngoan ngoãn nghe lời. Đồ của người khác không thể nhận, thầy đâu phải người ngoài. Nhận lấy, nếu không thầy giận đấy. Cầm lấy đi. Con thử nghĩ xem tối nay về nhà cho ba xem, cứ nói là con tự kiếm được, ba sẽ vui biết mấy. Có thể làm ba vui sao? Dĩ nhiên là được, nhưng con phải nhớ kỹ, đây là thầy thưởng cho con. Phần thưởng riêng được tặng âm thầm, không được nói với các bạn khác đâu đấy, nếu không các bạn sẽ ghen tị. Hiểu chưa? Đi đi. Đúng là con nhóc non nớt, dễ lừa gạt quá. Phòng bảo vệ phải không? Tôi bị mất đồng hồ. Tôi nghi ngờ là học sinh trộm. Điều tra nghiêm ngặt. Lại đây. Nó chính là Cố Huyên Huyên. Đồ của Lý chủ nhiệm bị mất, chúng tôi đang điều tra. Em là người cuối cùng.
Đây có phải là cặp của em không? Tìm thấy rồi, đây chính là đồng hồ của Lý chủ nhiệm. Phiền mọi người đi báo cho Lý chủ nhiệm biết. Vâng. Hay lắm Cố Huyên Huyên. Thật sự là em ăn trộm. Người khác đều đi tham gia lễ kỷ niệm trường, em ở lại lớp làm gì? Tôi thật sự không ngờ dạy ra một đứa học trò trộm cắp như em. Không phải, em không có ăn trộm. Em còn chưa chịu nhận. Không phải em ăn trộm. Chẳng lẽ cái đồng hồ này tự mọc chân chạy vào cặp của em sao? Là Lý chủ nhiệm tặng cho em. Lý chủ nhiệm nói là khen thưởng em đạt danh hiệu học sinh 3 tốt. Cố Huyên Huyên, em đúng là nói dối không chớp mắt. Em có biết cái đồng hồ này trị giá bao nhiêu tiền không? 30 vạn. Bằng 3 tháng lương của ông bố nghèo kiết xác, làm việc mấy chục tháng của em đấy. Đồng hồ quý giá như vậy, Lý chủ nhiệm lại tặng cho em sao? Hay là em không họ Cố, mà là họ Lý, là con riêng của Lý chủ nhiệm? Em không có nói dối. Em là học sinh 3 tốt. Một đứa ăn trộm nói dối không chớp mắt, sao xứng đáng làm học sinh 3 tốt? Không được xé giấy khen của em, ba em còn chưa thấy nó. Đừng vội, cô sẽ gọi điện cho ba em, để ông ấy tự mình đến xem. Đứa con gái nói dối nhược quội của ông ấy. Có chuyện gì vậy? Con gái tôi có chuyện gì? Ông chính là ba của Cố Huyên Huyên, đến cũng đúng lúc lắm. Cô Đồng, tôi cần một lời giải thích. Giải thích? Được thôi, con gái của anh, Cố Huyên Huyên, đã trộm của Lý chủ nhiệm chiếc đồng hồ trị giá 30 vạn. Bằng chứng rõ ràng, tang chứng vật chứng đều có đủ, con không phải là kẻ trộm. Huyên Huyên, con nói với ba đi. Cái đồng hồ này có phải con trộm không? Chiếc đồng hồ đó là do Lý chủ nhiệm tặng cho con. Lúc đầu con không muốn nhận, nhưng ông ấy nói ba sẽ thích, nên con mới nhận. Con không có trộm. Ba hiểu rồi. Ba ở đây, không ai dám đổ oan con đâu. Sự công bằng này, ba nhất định sẽ đòi lại cho con. Vị phụ huynh này, xin anh chú ý lời nói của mình. Ai đổ oan con gái anh chứ? Đồ vật chính là được tìm thấy trong cặp sách của nó chính là một tên trộm. Cô Đồng, sự việc vẫn chưa ngã ngũ, cô cứ một mực nói là trộm. Cẩn thận, tôi sẽ không khách khí với cô đâu. Anh muốn làm gì? Tôi cảnh cáo anh, đây là trường học, không phải chỗ của anh để làm can làm bậy. Lý chủ nhiệm đâu? Gọi ông ta đến đây, tôi muốn đối chất trực tiếp với ông ta, uy phong thật đấy. Lý chủ nhiệm đến rồi. Những gì con nói đều là sự thật, đó là phần thưởng thầy ấy tặng con. Nhỏ tuổi như vậy mà nói dối không chớp mắt. Chiếc đồng hồ này của tôi trị giá 30 vạn. Chỉ dựa vào nhóc cũng xứng đáng nhận phần thưởng lớn như vậy sao? Chiếc đồng hồ đó làm thế nào mà đến tay Huyên Huyên? Ông tự biết rõ trong lòng, đây là vu oan giá họa. Đối với một đứa con gái nhỏ mà lại dùng thủ đoạn như vậy, lương tâm của các người bị chó ăn rồi sao? Chuyện là Cố tiên sinh ăn thì có thể ăn bậy, nhưng nói không thể nói bậy được. Anh nói vu oan giá họa. Vậy bằng chứng đâu? Anh đưa bằng chứng ra đây. Bây giờ anh chịu thua đi, tôi còn có thể xử lý nhẹ tay cho các người. Xử lý nhẹ tay? Tên họ Cố, anh nên suy nghĩ cho kỹ. Tôi cũng đang cân nhắc có nên xử lý nhẹ tay cho cô con gái rượu của anh hay không. Tương lai của nó đều nằm trong tay tôi. Sau khi sự việc kết thúc là bỏ qua nhẹ nhàng hay làm lớn chuyện, đều tùy thuộc vào sự lựa chọn của anh. Bỏ qua nhẹ nhàng là sao? Làm lớn chuyện là sao? Làm lớn chuyện thì hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Đó là tang vật trị giá 30 vạn đấy. Khai trừ nó khỏi trường coi như là nhẹ rồi. Nếu Lý chủ nhiệm truy cứu đến cùng thì đủ để đưa Cố Huyên Huyên vào trại giáo dưỡng rồi. Lúc đó nó sẽ phải mang tiền án suốt đời. Còn bỏ qua nhẹ nhàng thì cũng đơn giản thôi. Anh ký vào bản thỏa thuận này, tôi sẽ coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Con gái của anh vẫn có thể tiếp tục đến trường. Chúng ta nước sông không phạm nước giếng. Tôi đã nói rồi mà. Tại sao các người lại vô cớ nhắm vào Huyên Huyên? Hóa ra là vì thứ này. Liễu Ngọc Khôn, tay của anh cũng vươn dài ra quá rồi đấy. Các người vì hắn ta mà làm ra chuyện điên rồ như vậy, chẳng lẽ không sợ báo ứng sao? Báo ứng? Thật nực cười. Tôi bây giờ đã là chủ nhiệm giáo dục rồi. Sau khi làm xong chuyện này, được Liễu thiếu quan tâm,
Tôi tin rằng tôi sẽ nhanh chóng bước vào hàng ngũ lãnh đạo nhà trường. Ông nói cho tôi biết báo ứng ở đâu. Ngài hiệu trưởng, tiệc đã chuẩn bị xong. Ngài khi nào đến? Tôi bây giờ đang ở phòng học lớp 3, trường tiểu học Khai Nguyên. Ngài đã đến rồi sao? Ngài đang thị sát trường học sao? Xin đợi tôi sẽ qua đón ngài ngay. Thôi được rồi, đừng lãng phí thời gian nữa. 2 con đường, anh chọn một. Ký hay không ký? Không ký. Anh cam tâm tình nguyện nhìn con gái mình bị đuổi học, bị đưa vào trại giáo dưỡng sao? Ông cứ thử xem. Cố tiên sinh, tôi phải nhắc nhở anh một câu. Chuyện này nếu làm lớn chuyện, Cố Huyên Huyên cả đời coi như hỏng rồi. Cả Sơn Thành sẽ không ai dám chứa chấp một kẻ trộm cắp. Đến lúc đó anh sẽ không còn đường lui đâu. Tôi cũng nhắc nhở các người một câu. Người đang làm, trời đang nhìn. Đừng tưởng mình làm kín kẽ lắm. Một khi sự việc bại lộ, bất kỳ trường học nào cũng sẽ không nhận một chủ nhiệm giáo dục vu oan giá họa như ông và một giáo viên chủ nhiệm tiếp tay cho hổ dữ như cô. Cô Đồng, cô cứ yên tâm, sẽ không có chuyện gì đâu. Lãnh đạo cấp trên coi trọng tôi thế nào, cô không phải không biết. Đừng quên, trưa nay trong bữa tiệc kỷ niệm, tôi là đại diện công nhân viên xuất sắc nhất. Tôi còn phải cùng vị hiệu trưởng bí ẩn kia cạn một ly. Đúng vậy, chủ nhiệm đã dựa vào Liễu Thiếu rồi. Nếu lại được vị hiệu trưởng bí ẩn kia xem trọng thì tiền đồ chắc chắn vô lượng. Chủ nhiệm, đợi ngài thăng chức, nhất định đừng quên đề bạt tôi nhé. Cô yên tâm, hôm nay chúng ta cùng nhau vất vả vì Liễu Thiếu, nhất định sẽ không thiếu phần cô đâu. Còn hắn ta đã ngoan cố như vậy thì con gái hắn chỉ có thể nói lời tạm biệt với trường tiểu học Khai Nguyên. Từ bây giờ, Cố Huyên Huyên bị trường Khai Nguyên khai trừ. Lý chủ nhiệm, ông thật là lợi hại. Tôi coi như đã được lĩnh giáo rồi. Nhưng tôi cũng phải cảnh cáo ông, đuổi Huyên Huyên thì dễ, muốn mời con bé quay lại khó như lên trời. Ngươi đang nằm mơ giữa ban ngày sao? Mời con bé quay lại, ngươi là cái thá gì? Hôm nay ta sẽ nói rõ ràng cho ngươi hay, dù cho con bé có quay lại thì cũng phải ký vào bản thỏa thuận đó. Hơn nữa còn phải quỳ trước cửa văn phòng của ta một ngày. Đó chính là hình phạt dành cho thái độ của ngươi hôm nay. Các ngươi có từng nghĩ tới, nếu chuyện này để vị hiệu trưởng bí ẩn kia biết được thì ông ta sẽ xử lý các ngươi như thế nào không? Ngươi là ai vậy? Sao hả? Ngươi còn muốn đến chỗ hiệu trưởng để tố cáo ta sao? Thì đừng có mơ. Ngươi đoán xem hiệu trưởng sẽ tin ngươi hay tin ta một chủ nhiệm giáo dục dày dặn kinh nghiệm? Hiệu trưởng làm sao có thể dễ dàng tin lời nói nhảm nhí của một người ngoài chứ? Chắc chắn là tin Lý chủ nhiệm rồi. Ngươi hãy đối mặt với hiện thực đi. Ở trường tiểu học Khai Nguyên này bao nhiêu năm nay, ta đã bám rễ sâu dày trên mảnh đất nhỏ bé này. Dù cho 10 người trói lại với nhau cũng không thể đấu lại ta. Hiệu trưởng trường tiểu học Khai Nguyên Khâu Thừa Sơn. Hiệu trưởng, sao ngài lại đến đây? Có việc gì cần giúp đỡ sao? Hiệu trưởng đang thị sát ở đây. Tôi đưa ông ấy đi dự tiệc. Hiệu trưởng, vậy tôi đi cùng ngài đón vị hiệu trưởng đáng kính của chúng ta. Tôi đã thức cả đêm qua để viết một bài diễn văn, sẵn sàng giới thiệu ngôi trường xinh đẹp của chúng ta và đội ngũ giáo viên học sinh ưu tú nhất. Tôi cũng đi. Tôi đã nghe nói vị hiệu trưởng bí ẩn kia trẻ trung tuấn tú, hôm nay cuối cùng cũng có thể tận mắt chứng kiến phong thái của ông ấy rồi. Nếu có thể dựa vào vị hiệu trưởng bí ẩn đó thì nửa đời sau sẽ bay lên như diều gặp gió. Hai người đang nói gì vậy? Hiệu trưởng không phải đang đứng đây sao? Cái gì? Anh ta là hiệu trưởng? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Tôi đã tra tư liệu của anh ta. Anh ta chỉ là một nhân viên bán hàng bình thường thôi. Đúng vậy hiệu trưởng, ngài có nhầm lẫn không? Bộ dạng nghèo kiết xác này của anh ta làm sao có thể là đại diện hội đồng trường được? Ảnh của ông ấy tôi đã xem đi xem lại rất nhiều lần rồi, không thể nhầm được. Hiệu trưởng, tôi đến đón muộn, để ngài đợi lâu rồi. Khâu hiệu trưởng, ông cũng đừng vội. Cúi chào hỏi. Có lẽ ngày mai tôi đã không còn là đại diện hội đồng trường của trường tiểu học Khai Nguyên nữa rồi. Sao lại nói vậy?
Thông báo đổi học. Vừa mới đây thôi. Lý chủ nhiệm đích thân ký. Thông báo đổi học, muốn đuổi con gái tôi Huyên Huyên ra khỏi trường. Ông nói xem tôi là cha nó. Ngay cả con gái cũng không còn ở trường nữa, thì tôi còn mặt mũi nào làm đại diện hội đồng trường của trường này nữa. Vớ vẩn. Chủ nhiệm Lý, mắt ông có bị mù không vậy? Ông ăn gan hùm mật gấu, dám tự ý đổi học con gái của đại diện hội đồng trường. Thông báo này mà ông cũng dám đưa ra. Hiệu trưởng, hiểu lầm thôi. Tất cả đều là hiểu lầm. Hiểu lầm. Nếu thông báo đổi học là hiểu lầm, vậy cái uy quyền ban nãy của chủ nhiệm Lý có phải là hiểu lầm không? Vậy sự canh nghiệt ban nãy của cô Đồng có phải là hiểu lầm không? Vậy chiếc đồng hồ 30 vạn trong cặp con gái tôi có phải là hiểu lầm không? Cố tổng, xin ngài đại nhân đại lượng đừng chấp nhận với hai kẻ có mắt như mù này. Con gái ngài mãi mãi là học sinh quan trọng nhất của trường tiểu học Khai Nguyên chúng tôi. Không cần đâu. Tôi đã nói rồi, đuổi học con gái tôi thì dễ, nhưng muốn mời con bé quay lại thì không đơn giản như vậy đâu. Trường tiểu học Khai Nguyên nổi tiếng khắp Sơn Thành, chúng tôi không với tới được. Huyên Huyên, chúng ta đi. Đừng. Hai người các ngươi còn không mau xin lỗi ngài ấy và con gái ngài ấy. Hôm nay nếu hai người không làm cho đại diện hội đồng trường đổi ý, tôi sẽ cho hai người nếm mùi cay đắng. Ngài hội đồng trường, xin ngài bớt giận. Là tôi có mắt như mù. Nếu tôi biết trước thân phận thật sự của ngài, cho tôi 10 lá gan, tôi cũng không dám làm khó con gái ngài. Đúng vậy, ngài hội đồng trường, ngài là Phật sống, xin ngài rủ lòng thương, đừng chấp nhặt với những kẻ tiểu nhân như chúng tôi. Tôi đảm bảo chuyện này sẽ không có lần thứ hai. Buông ra. Ngài hội đồng trường, tôi biết lỗi rồi. Tôi thật sự biết lỗi rồi. Thật ra chuyện này tôi không muốn làm. Là Liễu thiếu gia, không, là Liễu Ngọc Khôn ép tôi làm. Ngài đại nhân đại lượng, xin ngài xem tôi như thứ rác rưởi mà tha cho tôi đi. Tôi đã bảo buông ra. Huyên Huyên, thầy biết lỗi rồi. Thầy thật sự biết lỗi rồi. Còn là một đứa trẻ tốt bụng, nhất định sẽ tha thứ cho thầy, đúng không? Giúp thầy xin ba con tha thứ nhé. Đúng rồi, Huyên Huyên, cô đã dạy cháu rồi. Làm người phải bao dung, phải tha thứ, phải lấy đức báo oán, tha thứ cho người khác khi có thể. Huyên Huyên, thầy chỉ phạm phải một lỗi lầm mà người bình thường nào cũng có thể mắc phải. Cháu tốt bụng như vậy, cháu nhất định sẽ cho chúng tôi một cơ hội sửa sai, đúng không? Đúng rồi, Huyên Huyên, cô đã dạy cháu lâu như vậy, không có công lao cũng có khổ lao. Con giúp cô nói một câu. Ba ơi. Sao vậy? Con thấy họ đáng thương sao? Huyên Huyên, con có từng nghĩ tới, nếu hôm nay ba không có thân phận đại diện hội đồng trường này, họ có còn như bây giờ? Cũng đúng, có còn như hôm nay cầu xin con quay lại trường tiểu học Khai Nguyên không? Họ đâu phải là biết sai, họ là sợ những việc mình làm sẽ bị trừng phạt. Nếu hôm nay chúng ta vẫn là một người bình thường, thì hôm nay sẽ bị họ chà đạp và sắp đặt. Nếu ba không muốn con bị đuổi học, không muốn con bị đưa đến trại giáo dưỡng, thì chúng ta chỉ có thể nhẫn nhục mà nhìn con bị đưa lên bàn mổ. Sách có câu lấy đức báo oán mà. Câu này sai rồi. Lấy đức báo oán, lấy gì báo ân? Huyên Huyên, con phải nhớ, chúng ta phải lấy ngay báo oán, lấy đức báo ân. Nếu lòng tốt không mọc ra nanh vuốt tự vệ, thì đó chỉ là một loại khuất nhục bất lực. Hiệu trưởng Khâu, hiệu trưởng, ngài dặn dò hôm nay tôi không cần hai người họ xin lỗi. Tôi chỉ muốn thấy hai người họ gánh chịu hậu quả cho những việc đã làm hôm nay. Bây giờ tôi muốn thấy thái độ của nhà trường. Tôi với tư cách là hiệu trưởng trường tiểu học Khai Nguyên xin tuyên bố giáo vụ chủ nhiệm Lý Quân, giáo viên chủ nhiệm lớp 3 Đồng Thân vi phạm nghiêm trọng đạo đức nghề nghiệp của giáo viên, lập tức xử lý bằng hình thức khai trừ. Tiêu rồi, sao tôi lại hồ đồ dính vào chuyện này chứ? Trường tiểu học Khai Nguyên là trường có đãi ngộ tốt nhất ở Sơn Thành, giờ bị đuổi rồi. Mình đi đâu để tìm được công việc tốt như vậy nữa? Hiệu trưởng, ngài xem xử lý như vậy được không? Chưa đủ.
Cố Nguyên, cậu còn muốn nói gì nữa? Chúng tôi đều đã bị đuổi rồi. Cậu còn chưa buông tha sao? Hôm nay, cậu có thể vì chút lợi nhỏ của Liễu Ngọc Khôn mà hãm hại Huyên Huyên, thì ngày mai cũng có thể dùng thủ đoạn tương tự để hãm hại những học sinh khác. Những người như hai người căn bản không xứng đáng mang danh giáo viên. Tôi hiểu ý của ngài. Kể từ hôm nay, tôi với danh nghĩa của trường tiểu học Khai Nguyên sẽ ra lời kêu gọi công khai tới toàn ngành giáo dục Sơn Thành, liên kết phòng sát Lý Quần và Đồng Thân đã ra khỏi ngành giáo dục. Vậy còn tạm được, hai người chuẩn bị đổi nghề đi. Cố Nguyên, cậu muốn dồn ép đến đường cùng sao? Đó là do các người tự đi đến đường cùng, không liên quan đến tôi. Được lắm, cậu không cho tôi đường sống, vậy thì đừng trách tôi vô tình. Đừng quên, cái đồng hồ đó là ở trong cặp sách con gái anh tìm ra được. Mắt của bao nhiêu người và camera giám sát trong lớp học, dù nó có nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa sạch được. Đó là do anh vu oan giá họa. Tất cả đều là lời nói một phía của anh. Anh khiến tôi không sống nổi. Vậy tôi sẽ đưa con gái anh vào trại giáo dưỡng. Chúng ta ai cũng đừng hòng sống yên ổn. Chủ nhân đã lấy được đoạn ghi âm cuộc gọi giữa Lý Quần và Liễu Ngọc Khôn liên quan đến việc anh ta vu oan giá họa. Mời chủ nhân kiểm tra. Lý chủ nhiệm, anh có muốn cân nhắc lại không? Chuyện đồng hồ hôm nay cứ coi như chưa từng xảy ra. Sao vậy, sợ rồi phải không? Vừa nãy anh không phải còn rất ngang ngược sao? Muốn quên chuyện hôm nay cũng dễ thôi. 30 triệu. Lý Quần, mở miệng như sư tử vậy. Anh điên rồi. Tôi rất tỉnh táo. Cố Nguyên, anh đường đường là đại diện hội đồng trường. 30 triệu đối với anh không phải là vấn đề. Cho anh 10 phút chuyển đủ tiền vào thẻ của tôi. Chuyện hôm nay chúng ta coi như bỏ qua. Nếu không, đừng trách tôi trở mặt. Tốt lắm. Bây giờ anh đã hoàn toàn dập tắt lần nhân tử cuối cùng trong lòng tôi. Anh đừng có giả vờ nữa. 10 phút. Tôi chỉ cho anh 10 phút. Hết giờ tôi sẽ báo cảnh sát. Không cần đợi lâu như vậy, tôi có thể gọi điện ngay bây giờ. Anh thật sự dám gọi sao? Tương lai của Huyên Huyên anh không cần nữa sao? Ngài đừng manh động. Mọi chuyện đều có thể giải quyết riêng tư, nhưng nếu làm lớn chuyện thì sẽ khó mà kết thúc. Được thôi, đều nói người càng giàu càng keo kiệt. Hôm nay tôi đã được thấy anh là tên nô lệ giữ tiền keo kiệt. 30 triệu cũng không nỡ bỏ ra. Đừng trách chúng tôi vô tình. Anh đừng hối hận đấy. Hay là anh xem video này trước đã, rồi hãy cân nhắc lại có tư cách làm vậy với tôi không? Liễu thiếu gia cứ yên tâm đi. Tôi đã sắp xếp ổn cả rồi. Mọi chuyện đã sẵn sàng, chỉ còn chờ thời cơ. Không phải chỉ là một con bé thôi sao? Tôi đã sắp xếp xong rồi. Dùng cách này để đối phó với một bé gái đủ hèn hạ rồi. Nhưng càng hèn hạ tôi càng thích. Được, vậy anh cứ đi làm việc đi. Chờ tin tốt của tôi. Tôi nghĩ không cần tôi phải nói thêm nữa đúng không? Lý Quân, anh đúng là đồ khốn nạn. Thế mà lại dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy, hại một học sinh tiểu học. Lúc trước tôi đúng là mù mắt rồi. Giúp anh vào đội ngũ giáo viên của trường tiểu học Khai Nguyên. Sao anh lấy được mấy video này? Lấy bằng cách nào? Không cần thiết phải giải thích với ngươi, ta tự có cách. Ngươi có lời gì thì để dành vào tu mà nói đi. Vu oan giá họa, tống tiền, đủ để ngươi ngồi tù 10 năm rồi. Hiệu trưởng, không cần thiết phải làm việc này. Lớn chuyện như vậy chứ thì không cần báo cảnh sát nữa. Đã cho ngươi cơ hội, không biết trân trọng thì đừng trách ta. Bây giờ ngươi hãy tranh thủ thời gian, tận hưởng chút tự do cuối cùng đi. Hiệu trưởng, tôi không muốn ngồi tù. Ông đừng đưa tôi vào tù. Chúng ta có thể giải quyết riêng. Tôi bồi thường. Tôi có thể bồi thường tổn thất tinh thần cho Huyên Huyên. Đồng hồ của tôi trị giá 30 vạn. Xe của tôi là siêu xe. Thẻ tiết kiệm của tôi, toàn bộ tiền tiết kiệm của tôi đều ở trong đó, đều cho ông. Ngươi nghĩ ta là kẻ thiếu tiền sao? Ta không cần tiền của ngươi.
Ta chỉ cần một sự công bằng. Đạo trời sáng tỏ, báo ứng không sai. Đây chính là công bằng. Sớm biết có ngày hôm nay, sao còn làm như vậy? Ngươi đây là tự làm tự chịu. Hiệu trưởng, tôi vẫn chưa đến đường cùng. Tôi vẫn còn cứu được mối quan hệ của Liễu thiếu gia. Sự thần thông quảng đại của Liễu thiếu gia, cậu ấy nhất định sẽ cứu tôi. Tiểu Khôn, việc làm đến đâu rồi? Chị cứ yên tâm đi. Chủ nhiệm Lý đã cho em quân lạnh trạng rồi. Tối nay sẽ lấy được hợp đồng đã ký. Tính ra thời gian cũng sắp đến rồi. Nói Tào Tháo đến. Tin tốt đây rồi. Chủ nhiệm Lý, tôi vẫn luôn chờ điện thoại của anh. Liễu thiếu gia, anh phải cứu tôi. Anh nhất định phải cứu tôi. Chuyện gì vậy, Cố Nguyên? Hắn căn bản không phải người thường. Hắn là hiệu trưởng của trường tiểu học Khai Nguyên. Tay mắt khắp nơi. Tôi căn bản không đấu lại hắn. Cố Nguyên là hiệu trưởng. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Hắn rõ ràng là một tên phế vật. Sao lại có lai lịch hùng hậu như vậy? Hiệu trưởng, Cố Nguyên, anh giấu em khổ sở quá. Sớm biết thân phận anh cao quý như vậy, tôi cần gì phải ly hôn, tốn bao tâm tư lên giường để lấy lòng Trần Bằng Đào chứ? Liễu thiếu gia, trước tiên anh đừng lưỡng lự chuyện này nữa. Vấn đề bây giờ là sự việc đã bại lộ rồi. Cố Nguyên, hắn muốn đưa tôi vào tù. Tôi làm việc cho anh. Anh không thể mặc kệ tôi được. Cái gì gọi là làm việc cho tôi? Anh đừng có như đám phế vật mà cắn bừa bãi. Tôi chỉ nhờ anh dạy dỗ Cố Huyên Huyên một chút thôi, không bảo anh vu oan giá họa. Đây rõ ràng là kế hoạch của anh, không liên quan gì đến tôi. Alo, Trần phu nhân, tôi là bác sĩ chữa trị của Trần công tử. Ta nghiêm túc thông báo với cô, bệnh tình của Trần công tử đã vô cùng nghiêm trọng. Nếu không thể trong vòng 3 ngày tìm được nguồn thận phù hợp, e rằng sẽ lành ít dữ nhiều. 3 ngày, chỉ còn lại 3 ngày. Nếu thận của Huyên Huyên vẫn chưa lấy được, Tiểu Dũng sẽ mất mạng. Tiểu Dũng không thể mất mạng được. Càng là hào môn đại tộc, càng là mẹ quý nhờ con. Nó sống thì chị mới có thể làm chủ mẫu Trần gia. Chúng ta còn biết làm thế nào? Cố Nguyên ngoan cố không chịu ký thỏa thuận, thì thằng bé phải tính sao đây? Ai nói phải ký thỏa thuận mới được hiến thận? Ý của em là tiền hạ thủ vi cường, gạo nấu thành cơm rồi tính sau. The film was translated and narrated by M Media. Ba, đây là con. Làm bữa tối yêu thương cho ba. Thưởng cho ba đã giúp con rửa sạch oan khuất. Ba là đại anh hùng trong lòng Huyên Huyên. Huyên Huyên ngoan lắm. Bây giờ tiểu công chúa đã biết thương người rồi. Ba ăn nhanh đi, một lát nữa sẽ nguội mất. Trứng chiên của Huyên Huyên ngon thật. Huyên Huyên, vậy con ăn gì? Con muốn ăn đồ nướng. Được, vậy chúng ta đi ăn đồ nướng. Được không? Dạ được. Huyên Huyên đợi ba một chút. Alo, chuyện gì? Sinh nhật của tiểu chủ nhân sắp đến rồi. Chu Bác, giám đốc tập đoàn Thanh Minh đã đến Sơn Thành, muốn tổ chức cho tiểu chủ nhân một bữa tiệc sinh nhật long trọng. Ngài thấy thế nào? Được, cứ để hắn làm đi. Ngoài ra Lữ Vinh Hải muốn gặp chủ nhân. Lữ Vinh Hải, hoàng đế ngầm Sơn Thành. Hắn đã cầu xin rất nhiều lần, muốn được gặp mặt ngài. Chủ nhân ngài xem có nên cho hắn cơ hội này không? Ta vừa định ra ngoài ăn cơm, quán ven đường dưới lầu, để hắn đến tìm ta. Cố Nguyên, lâu rồi không gặp. Huyên Huyên, con vào trong ăn đi. Ở đây không chào đón ngươi, cút. Vội vàng đuổi ta đi như vậy, ta còn chưa nói hết lời, ngươi không muốn nghe. Trước đây ngươi nhắm vào ta, nhắm vào tập đoàn Tân Hãn, ta đều không quan tâm.
Nhưng chuyện trường tiểu học Khai Nguyên hôm nay, ngươi đã chạm đến giới hạn của ta. Thành viên tổ chức Ngầm Sơn Thành, Lưu Hào, ta cảnh cáo ngươi nên dừng lại đúng lúc. Trong vòng 3 ngày phải tiến hành ghép thận, nếu không Tiểu Dũng sẽ mất mạng. Huyên Huyên và Tiểu Dũng dù sao cũng là chị em cùng mẹ, thật sự định khoanh tay đứng nhìn sao? Ngươi đừng có dùng đạo đức để ép buộc ta. Cuộc đời của Huyên Huyên là của con bé, nó không có lý do phải hy sinh vì bất kỳ ai. Huynh đệ, nghe huynh nói câu công bằng. Người nằm trên giường bệnh là một đứa con trai, là để nối dõi tông đường, duy trì hương hỏa, quý giá lắm. Không giống con gái của ngươi, đó là thứ lỗ vốn. Nó lấy ra một quả thận để cứu người, đó là phúc phần của nó đấy. Ngươi gọi cái này là phúc phần? Đúng vậy, chính là phúc phần. Nể mặt ta, ký hợp đồng này đi, tốt cho tất cả chúng ta. Thứ xúi quẩy từ đâu tới vậy, dám ở đây nói năng bừa bãi. Thận của Huyên Huyên còn chưa đến lượt ngươi ở đây nói này nói nọ, dám nói chuyện với ta như vậy. Ngươi biết ta là ai không? Nghe danh hiệu Hải gia chưa? Hoàng đế Ngầm Sơn Thành, Lữ Vinh Hải. Đúng vậy, Lưu lão đại chính là tay sai đắc lực của Hải gia. Vậy ta nghĩ hôm nay các ngươi tới chắc là chưa báo cho Lữ Vinh Hải biết nhỉ? Hay là gọi điện thoại cho ông ta? Lỡ như để ông ta biết được, ông ta sẽ lột da các ngươi. Chuyện nhỏ này cần gì phải làm phiền đến Hải gia. Ta cho ngươi thêm một cơ hội cuối cùng, ký hợp đồng này đi. Ngươi hãy suy nghĩ cho kỹ, có nên để mặt ta hay không? Ở chỗ ta, ngươi không có mặt mũi gì cả. Quả nhiên giống như Liễu thiếu gia nói, ngươi chính là đá trong nhà xí, vừa thối vừa cứng. Được, nếu ngươi đã không nể mặt ta như vậy, vậy ta không khách khí nữa. Ý này là sao? Ta đã đồng ý với Liễu thiếu gia, hôm nay nhất định phải xử lý xong việc này. Nếu ngươi đã không nể mặt ta, vậy ta chỉ có thể dùng biện pháp mạnh. Cố Nguyên, ta hết kiên nhẫn rồi. Hôm nay dù thế nào đi chăng nữa, thận của Cố Huyên Huyên nhất định phải giao ra để kéo dài mạng sống cho Tiểu Dũng. Liễu Ngọc Khôn, ngươi có biết mình đang nói gì không? Trước giờ ta vẫn luôn nể tình, ta và tỷ tỷ của ngươi từng là vợ chồng, mà không dồn ép Liễu thị tập đoàn đến đường cùng. Nhưng nếu ngươi còn được đằng chân lên đằng đầu, ta sẽ cho Liễu thị tan thành mây khói. Đến lúc này rồi, ngươi còn giả vờ. Chỉ cần giữ được mạng sống cho Tiểu Dũng, đó chính là công lao to lớn. Trần gia tất nhiên sẽ bảo vệ ta. Ngươi muốn diệt Liễu thị, trước hết phải vượt qua cửa ải của Trần gia. Một lòng không muốn sống nữa, thần tiên cũng không cứu nổi. Liễu thiếu gia, đừng nói nhảm với hắn nữa. Ta ra tay đánh hắn bất tỉnh, sau đó đưa Cố Huyên Huyên đến bệnh viện tư nhân của ngươi để bác sĩ trực tiếp ra tay lấy đi một quả thận của con bé. Không phải mọi chuyện sẽ xong xuôi sao? Vậy thì làm phiền Lưu lão đại rồi. Ta khuyên ngươi tỉnh ngộ, sớm dừng tay lại, nếu không hậu quả không phải là thứ ngươi có thể gánh vác nổi. Hậu quả, ta cho ngươi biết thế nào gọi là hậu quả. Dừng tay. Ai vậy? Hào ca, hình như là Hải gia. Hải gia. Hoàng đế Ngầm Sơn Thành, Lữ Vinh Hải, ngài đúng là Phật sống bận trăm công nghìn việc. Cơn gió nào đưa ngài tới đây vậy? Ta đến gặp một vị quý nhân. Quý nhân? Chỗ khỉ ho có gái này mà có quý nhân của Hải gia sao? Quý nhân của ngài đâu? Trần Long giấu mình. Tâm tư của nhân vật lớn làm sao ngươi có thể đoán được? Còn dám nói nhảm nữa, ta sẽ cắt lưỡi ngươi. Hải gia bớt giận, là tôi lắm mồm. Hải gia, để chủ nhân đợi lâu rồi. Đợi lâu thì không dám. Thuộc hạ của ngươi có lẽ sợ ta buồn chán nên diễn cho ta một vở kịch hay, khiến ta xem mà say sưa. Vô lại, ngươi giấu ta làm chuyện gì? Hải gia, tôi sai rồi. Tôi thật sự không biết thân phận của Cố gia này. Lữ Vinh Hải à, nếu ngươi tới trễ thêm chút nữa, có lẽ ta đã bị chúng đánh ngất rồi. Con gái ta bị chúng lôi lên bàn mổ, cướp đi một quả thận. Thuộc hạ của ngươi thật là lợi hại.
Lưu Hào, ngươi chán sống rồi sao? Hải gia, tôi bị oan. Là hắn, tất cả là tại hắn. Là hắn xúi giục. Là tên họ Liễu này muốn quả thận của con gái Cố gia. Nếu không thì tôi rảnh hơi sinh nông nổi sao? Tôi nào dám chọc vào Cố gia chứ? Quỷ tha ma bắt. Cố Nguyên làm sao mà có quan hệ với Hải gia được? Dám động tay vào chủ nhân. Coi Lữ Vinh Hải ta không tồn tại sao? Hôm nay nếu không dạy cho ngươi một bài học nhớ đời. Thiên hạ đều tưởng Lữ Vinh Hải ta dễ bắt nạt lắm. Cố gia, Hải gia, hai vị bớt giận. Tôi sẽ thay ngài dạy dỗ tên họ Liễu này. Cút, đồ khốn. Thằng danh con không biết điều, ai cũng dám chọc vào, còn lôi cả tao xuống nước. Thằng nhãi. Cố gia, ngài thấy bài học này đủ chưa? Nếu chưa đủ thì tôi sẽ tiếp tục đánh. Xin chủ nhân quyết định. Con gái là điểm yếu của ta. Ta không cho phép bất cứ ai làm hại nó. Kẻ nào dám ra tay với nó, ta không thể dung thứ. Chủ nhân, tên ngu xuẩn này cứ giao cho tôi đảm bảo hắn vĩnh viễn sẽ không bao giờ gây ra mối đe dọa nào cho tiểu chủ nhân nữa. Cố Nguyên, ngươi không thể giao ta cho Hải gia. Trước đây ta từng nghe nói về hắn. Hắn không phải người, hắn là ác quỷ. Coi như ngươi còn biết điều. Ta đã tha cho ngươi rất nhiều lần rồi, nhưng ngươi hết lần này đến lần khác thách thức giới hạn của ta. Cố Nguyên, chuyện trước đây đều là ta bị ma ám. Lần sau ta không dám nữa. Ngươi nghĩ lại đi, dù sao chị ta cũng có tình nghĩa vợ chồng với ngươi. Chị ấy đã sinh Huyên Huyên cho ngươi, không có công lao cũng có khổ lao. Ngươi nể tình nghĩa của chị ấy thì tha cho ta được không? Dù sao ta cũng là cậu của Huyên Huyên. Ngươi không thể ném ta cho Hải gia được, rồi để ta biến mất không rõ ràng. Ngươi yên tâm đi, ta sẽ không giao ngươi cho Lữ Vinh Hải. Nhưng ngươi đã phạm lỗi thì phải bị trừng phạt. Từ ngày mai trở đi sẽ là ngày Liễu thị tan thành mây khói. Ngươi sẽ trắng tay. Ngươi cũng sẽ chẳng còn gì. Cái gì? Liễu thị tập đoàn là tâm huyết của ta, ngươi không thể hủy hoại nó. Lần này chủ nhân tha cho ngươi đã là quá khoan dung rồi. Đúng vậy, Cố gia không xuống tay tàn nhẫn thì ngươi cứ mừng thầm đi. Thế nhưng cút. Nghe thấy không? Cố gia bảo ngươi cút. Nếu ngươi còn dám nói thêm một lời, ta sẽ đập vỡ mồm ngươi. Cố gia, ngài bớt giận. Với loại cặn bã này không đáng để tức giận. Ngươi đúng là giỏi gió chiều nào theo chiều ấy. Cố gia, tôi bị cái tên họ Liễu cặn bã đó lừa. Nếu không thì cho tôi 10 lá gan, tôi cũng không dám mạo phạm ngài. Ngươi cũng cút đi, thứ có mắt như mù. Đừng có đứng ở đây làm hỏng tâm trạng ăn cơm của chủ nhân. Hải gia bảo chúng ta cút đi. Lữ Vinh Hải, chuyện hôm nay ta không muốn xảy ra lần thứ hai. Chủ nhân, ngài yên tâm, còn có lần sau. Lữ Vinh Hải ta xin lấy đầu đến gặp, để ngài đá như quả bóng. Bên Tiểu Khôn cũng không biết tình hình thế nào. Tiểu Khôn, có chuyện gì vậy? Đừng nhắc nữa. Tên Cố Nguyên đó không ngờ lại thần thông quảng đại như vậy, ngay cả Hải gia hắn cũng quen biết. Suýt nữa thì em không về được. Cái gì? Hải gia cũng là người của Cố Nguyên. Cố Nguyên nói rồi, hắn muốn phòng sát hoàn toàn Liễu thị. Hôm sau giờ này, hắn muốn Liễu thị tan thành mây khói. Tỷ, chúng ta tiêu rồi. Tiêu thật rồi. Con trai cả Trần gia, Trần Bằng Đào, mới mấy ngày không gặp mà hai người đã trở nên ủ rũ thế này. Bằng Đào, anh đến Sơn Thành khi nào vậy? Vừa tới. Không phải anh đang thay mặt Trần gia đàm phán làm ăn với tập đoàn Thanh Minh sao? Sao lại có thời gian quay về đây? Đó là bởi vì tập đoàn Thanh Minh muốn ở Sơn Thành tổ chức một bữa tiệc sinh nhật cho một vị tiểu công chúa tôn quý. Chuyện này nhà họ Trần tất nhiên phải giúp đỡ. Chỉ cần bữa tiệc này thành công thì hợp tác giữa nhà họ Trần và tập đoàn Thanh Minh sẽ vững chắc. Liễu Ngọc Khôn, vết thương trên đầu cậu là sao vậy? Anh rể, anh phải cứu em, cứu tập đoàn Liễu thị của chúng em. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Em đã ép Cố Nguyên ký thỏa thuận hiến thận bằng một vài thủ đoạn.
và khiến hắn ta hoàn toàn nổi giận. Hắn ta nói một cách tàn nhẫn rằng vào giờ này ngày mai, hắn sẽ khiến Liễu Thị hoàn toàn biến mất. Bằng Đào, Tiểu Khôn làm vậy đều là để cứu Tiểu Dũng, để cứu đứa con duy nhất của chúng ta. Chuyện này dù thế nào anh cũng không thể mặc kệ. Yên tâm đi, đánh chó cũng phải ngó mặt chủ. Mặc dù Liễu Ngọc Khôn là một thứ vô dụng, nhưng dù sao cậu ta cũng là em vợ của Trần Bằng Đào tôi. Cứ yên tâm, có anh ở đây, Liễu Thị sẽ không sụp đổ. Hôm sau anh sẽ đích thân ra mặt, nói chuyện cho ra lẽ với cái tên họ Cố kia. Anh rể, em phải nhắc anh một điều. Cố Nguyên này cực kỳ ngạo mạn. Trên đời này chưa có ai dám không nể mặt nhà họ Trần. Cố Nguyên, anh bảo tôi đến đây chỉ là để chơi với Huyên Huyên thôi sao? Tôi là tổng giám đốc của tập đoàn Tân Hãn đấy. Anh coi tôi là cái gì? Tôi không phải đến để làm bảo mẫu cho con anh, tôi biết mà. Lâm tổng, cô giúp một chút đi. Huyên Huyên nhà chúng tôi cứ nằng nặc đòi một người chị xinh đẹp đến chơi với con bé, nhưng người phụ nữ đáng tin cậy bên cạnh tôi chỉ có mình cô thôi. Thôi được rồi, bó tay với anh. Là người xấu. Huyên Huyên, ngoan nào, con về phòng trước đi. Liễu Ngọc Khôn, sao cậu lại đến nữa? Nếu là về chuyện của tập đoàn Liễu Thị thì không cần phải nói nhiều. Tối nay tập đoàn Liễu Thị phải bị phá sản thanh toán. Cố Nguyên, đừng có nói sớm như vậy. Hãy hỏi thân phận của người bên cạnh tôi này, rồi hãy quyết định cũng chưa muộn. Biết đâu lát nữa anh sẽ phải hạ mình, cầu xin chúng tôi ở lại đây. Dù là thân phận gì, quyết định của tôi cũng sẽ không thay đổi. Liễu Thị phải tiêu tan, không cần bàn cãi. Cố Nguyên, khẩu khí lớn thế, không coi Liễu Thị ra gì. Vậy còn nhà họ Trần đứng sau Liễu Thị thì sao? Cô đừng có cáo mượn oai hùng. Cô không đại diện được cho nhà họ Trần, ta đại diện không được cho Trần gia, nhưng người bên cạnh ta thì có thể. Mở to mắt mà nhìn cho kỹ. Vị này là chồng tôi, con trai cả của Trần gia đế kinh, Trần Bằng Đào. Ngươi chính là Trần Bằng Đào. Ai cho ngươi cái gan hùm dám gọi cái tên này? Ba chữ Trần Bằng Đào là thứ mà ngươi có thể gọi sao? Đây là Đang Thị Uy đây mà. Trần Bằng Đào đến đây không có ý tốt. Anh rể, ngồi xuống nói chuyện. Hôm nay tôi đến đây là để cảnh cáo anh. Tôi không quan tâm trước đây các người và Liễu Thị có ân oán gì, nhưng từ giờ trở đi, Liễu Thị có Trần Bằng Đào ta che chở, ta không cho phép các người tác động đến Liễu Thị bất kỳ hành động nào nữa. Nếu tôi không nghe thì sao? Vậy chính là kẻ thù của Trần gia rồi. Có phải anh căn bản không biết thực lực của Trần gia không? Trần gia là một con quái vật thực sự, sản nghiệp trải rộng khắp thế giới, chỉ một ngón tay cũng có thể nghiền nát giới kinh doanh Sơn Thành. Biết thân phận anh không tầm thường, không phải tên phế vật mà tôi từng nghĩ, nhưng anh so với Trần gia vẫn không thể sánh bằng. Cố Nguyên, cho dù là 100 tập đoàn Liễu Thị cũng không bằng Trần gia. Hay là chúng ta bỏ qua chuyện này đi. Trùng hợp thay, ta đây lại thích thử thách giới hạn. Lúc này, người của chúng ta e rằng đã tiến hành vây bắt tập đoàn Liễu Thị rồi. Tôi muốn xem thử Trần gia có bản lĩnh đến đâu, có thể khống chế được hay không. Kẻ ngạo mạn kia dám làm địch với Trần gia, anh đúng là chán sống rồi. Anh đối với thực lực của Trần gia hoàn toàn không biết gì cả. Tôi rất muốn được chứng kiến mệnh lệnh ta hạ xuống là hôm nay cho tập đoàn Liễu Thị phá sản thanh toán. Trần đại thiếu gia nếu không nhanh chóng ra tay, tòa nhà của tập đoàn Liễu Thị sẽ sớm đổi chủ đấy. Cố Nguyên, đây là tự anh chuốc lấy. Tôi nói cho anh biết, tập đoàn Liễu Thị ta bảo vệ xong rồi. Đồng thời, tập đoàn Tân Hãn của các người ta sẽ nổ tận gốc. Có kẻ dám khiêu khích uy nghiêm của Trần gia, điều động toàn bộ lực lượng của Trần gia đánh vào tập đoàn Tân Hãn, đồng thời bảo vệ tập đoàn Liễu Thị. Anh sẽ ngay lập tức cảm nhận được áp lực vô song của Trần gia. Tự cầu nhiều phúc đi, Cố Nguyên. Cho dù anh có tiền
cái tính bẩn tiện trong xương cốt này là không thể thay đổi được. Làm địch với Trần gia, đây là sự lựa chọn hối hận nhất của cả đời này của anh. Gần đây, Trần gia chúng tôi và tập đoàn Thanh Minh đang thiết lập mối quan hệ hợp tác hết sức quan trọng. Ta không muốn phát sinh sự việc ngoài dự đoán. Nếu ngươi đã không muốn sống thì ta sẽ thành toàn cho ngươi. Không sao, nghe máy đi. Bật loa ngoài. Lâm tổng, hỏng rồi, có một loạt tin xấu. Nói, trên thị trường đột nhiên xuất hiện một lượng lớn đồ ngủ lụa giá rẻ, rẻ hơn chúng ta một nửa. Sản phẩm của chúng ta bán không được nữa. Còn gì nữa? Trên mạng xuất hiện rất nhiều bài viết bôi nhọ sản phẩm của công ty chúng ta. Cục diện khá căng thẳng, bộ phận quan hệ công chúng căn bản không kiểm soát được. Thấy chưa? Sức mạnh của Trần gia, một tập đoàn Tân Hãn còn con, thật sự là không thể chống đỡ nổi. Những điều này chỉ mới là bắt đầu. Tin xấu của tập đoàn Tân Hãn liên tiếp xuất hiện, còn Liễu thị chúng ta vẫn vững như Thái Sơn. Ta nói Cố Nguyên, cái gọi là phong sát của ngươi đâu? Gấp cái gì? Kiên nhẫn chút, chờ xem. Cố Nguyên thật sự là giỏi diễn đấy. Ngươi cứ chờ xem. Ta nói cho ngươi biết, chỉ cần Trần gia còn, không thể có tin xấu. Sao vậy Liễu Ngọc Hôn? Nghe máy đi. Ngươi động vào ta làm gì? Có ta chống lưng cho ngươi, ngươi sợ cái gì? Liễu thiếu, vừa rồi còn hùng hồn lắm mà, bây giờ sao lại thành ra nhát gan thế? Điện thoại cũng không dám nghe. Nghe máy. Bật loa ngoài. Liễu thiếu, có chuyện lớn rồi. Có chuyện gì thì nói nhanh lên. Toàn bộ phòng tài vụ của tập đoàn tạo phản rồi. Bọn họ đã gửi đến cơ quan quản lý tài liệu tố cáo chi tiết. Tập đoàn chúng ta bị tình nghi trốn thuế, làm giả báo cáo tài chính, lừa đảo bảo hiểm, huy động vốn bất hợp pháp và nhiều tội danh khác. Hiện tại toàn bộ tài sản của chúng ta đều bị đóng băng. Hơn nữa cái gì nói mau. Ngài là người đại diện pháp luật của công ty, ngài phải chịu trách nhiệm trực tiếp. Không bao lâu nữa, ngài có thể phải vào tù đấy. Tôi nghĩ ngài nên tranh thủ thời gian, ăn nhiều món ngon một chút. Liễu thiếu, đây chính là thủ đoạn mà Cố Nguyên đã chuẩn bị. Đúng là hạ gục dễ dàng. Quả không hổ danh Liễu thiếu. Tin xấu này của ngươi còn nặng hơn cả rổ tin của ta cộng lại. Ta đã nói rồi, sẽ cho Liễu thị tập đoàn các ngươi phá sản thanh toán, sẽ cho Liễu Ngọc Khôn ngươi trắng tay. Trần gia không cản được đâu. Anh rể cứu em với, em không muốn ngồi tù. Cút. Đồ vô dụng. Bằng đào, anh nghĩ cách đi, không thể để Tiểu Khôn vào tù được. Bây giờ chuyện đã xảy ra rồi, anh làm được gì chứ? Vậy cũng không thể trơ mắt nhìn, không làm gì cả. Tập đoàn Liễu thị tiêu đời rồi. Điều anh có thể làm bây giờ là thêm dầu vào lửa, để tập đoàn Tân Hãn chôn cùng tập đoàn Liễu thị. Cố Nguyên, cậu thật quá tàn nhẫn. Tôi chỉ định dạy cậu một bài học nhỏ thôi, trừng phạt nhỏ để răn đe lớn. Nhưng giờ xem ra, tôi thấy không cần thiết phải nhân từ với cậu nữa. Trần đại thiếu gia cứ việc ra tay, dốc hết sức lực để tôi được lĩnh giáo giới hạn của Trần gia. Được. Nhớ lời cậu nói hôm nay, cậu sẽ hối hận. Cố Nguyên quyết tâm đối đầu với Trần gia đến cùng rồi. Alo, tăng cường sức mạnh, bất chấp tất cả, khiến tập đoàn Tân Hãn phá sản cho tôi. Cố Nguyên, anh tiêu đời chắc rồi. Tôi cưới anh ấy 10 năm, chưa từng thấy anh ấy tức giận như vậy. Vậy tôi sẽ chờ xem. Báo ứng đến nhanh thật. Lâm Ấu Vi, nghe máy đi. Bật loa lên. Tôi nóng lòng muốn nghe tin tập đoàn Tân Hãn phá sản rồi. Tôi đã nói, trước sức mạnh tuyệt đối của Trần gia, tập đoàn Tân Hãn chỉ là con kiến hôi. Không sao, nghe đi. Có lẽ là tin tốt. Cố Nguyên,
Cậu đúng là không thấy quan tài không đổ lệ mà. Chần chừ gì nữa, không dám nghe sao? Để tôi. Cô, tin tôi đi. Alo, Lâm Tổng. Kỳ tích, tập đoàn Tân Hãn chúng ta được cứu rồi. Alo, Lâm Tổng, cô có đang nghe máy không? Tôi đang nghe đây. Rốt cuộc chuyện gì vậy? Sao tập đoàn Tân Hãn chúng ta lại được cứu? Có nguồn vốn bí ẩn đổ vào, nhanh chóng thu mua toàn bộ đồ ngủ đang bị bán tháo, mạnh mẽ ổn định thị trường. Còn dư luận trên mạng thì sao? Tất cả bình luận tiêu cực đều biến mất. Bình luận tích cực tăng mạnh, thậm chí còn tạo thành làn sóng tranh mua. Thế vấn đề hoàn tiền của khách hàng thì sao? Đại đa số khách hàng đã rút đơn trả hàng và đặt thêm đơn mới. Tổng doanh thu cao hơn hôm qua gấp 3 lần. Tập đoàn chúng ta không chỉ sống lại mà còn sống tốt hơn trước. Trần Đại Thiếu gia, đòn trừng phạt của cậu thật mạnh mẽ. Mạnh tay thêm chút nữa, tập đoàn Tân Hãn lọt top 500 thế giới là nhờ cậu rồi. Nếu đây là trừng phạt của Trần Thiếu gia thì cứ trừng phạt mạnh tay hơn nữa đi. Bằng Đào, chuyện gì thế này? Trần quản gia. Trần Thiếu gia, cậu đang làm gì vậy? Tôi muốn tập đoàn Tân Hãn phá sản, cậu hiểu không? Trần Thiếu gia, chuyện này không liên quan đến chúng tôi. Có người đứng sau giúp đỡ tập đoàn Tân Hãn. Thủ đoạn của bọn họ cao minh hơn, tiền vốn lại càng hùng hậu. Chúng ta không đấu lại được bọn họ. Tôi không cần lý do, tôi chỉ cần kết quả. Kết quả? Tôi nói cho anh biết, bất chấp tất cả, hôm nay tôi phải khiến tập đoàn Tân Hãn phá sản. Không thể tiếp tục đàn áp nữa. Trần Thiếu, chúng ta vận hành số vốn lớn như vậy đã kinh động đến lão gia rồi. Cha ta. Lão gia lên tiếng rồi. Mục tiêu quan trọng nhất hiện tại của Trần gia là hợp tác với tập đoàn Thanh Minh. Mọi chuyện khác đều gác lại hết. Nếu còn vi phạm, xử lý theo gia pháp đấy Trần Thiếu. Cút. Cố Nguyên, hôm nay tôi chịu thua. Nhưng anh nhớ lấy, chuyện này chưa xong đâu. Đúng, chưa xong đâu. Đợi Trần gia chúng tôi chính thức đạt được hợp tác với tập đoàn Thanh Minh, thực lực của Trần gia sẽ càng lên một tầng cao mới. Đến lúc đó, tôi sẽ từ từ xử lý anh, từ từ xử lý tập đoàn Tân Hãn. Cố Nguyên, sẽ không bỏ qua cho các người đâu. Đôi cẩu nam nữ các người sẽ không sung sướng được bao lâu nữa. Đợi đến khi Trần gia chúng tôi ra tay lần nữa, chính là lúc báo ứng đến với các người. Đi thôi. Đi thong thả, không tiễn. Vậy, bao ai quá. Đánh bại kẻ xấu thành công. Huyên Huyên ngoan lắm. Huyên Huyên, sao lại? Chỉ là công lao của một mình ba chứ. Dì Lâm cũng rất giỏi mà. Vậy mới đúng chứ. Ba và dì Lâm đúng là trời sinh một cặp. Con nít con nôi biết gì chứ. Đừng nói bậy. Huyên Huyên, sao con học được mấy thứ này vậy? Huyên Huyên không nói bậy. Ba và dì Lâm thật sự rất xứng đôi. Nếu hai người có thể ở bên nhau, Huyên Huyên sẽ rất vui. Công ty tôi có chút việc, tôi đi trước nhé. 3 ngày nữa là sinh nhật của Huyên Huyên. Người bên dưới đã sắp xếp tiệc sinh nhật rồi. Đến lúc đó cùng đi nhé. Tôi biết rồi.